Xin chào tất cả các anh chị và mọi người đã đến với buổi học thứ 3 trong cái chương trình của lớp học chữa lành thân tâm trí bằng sóng thông tin. Qua cái buổi đầu tiên và buổi thứ hai thì như trường được biết thì cũng rất là nhiều các bạn là có những cái xung đột, phản ứng xung đột. Thì trường khẳng định lại một lần nữa là gì? Xung đột là rất cần thiết đối với những bạn tâm bệnh và cả bệnh lý nữa. Bởi vì khi mà có xung đột thì như vậy đó là biểu hiện của quá trình phản ứng thông tin giữa thông tin của tri thức và thông tin tồn tại trong linh hồn. Vì nó chênh lệch sóng điện giữa hai luồng thông tin trong linh hồn thì là sóng điện âm, và các độc tố từ các cụm hạt trong linh hồn nó bắn ra não bộ, nó bắn ra cơ thể. Nó tồn tại quá lâu rồi. Khi gặp một lượng thông tin mang cái sóng điện dương siêu mạnh và lại rất là đồ sộ thì cái việc xảy ra xung đột là cái điều tất yếu. Và ngay từ những cái chương trình của cái lớp nghiên cứu năm 2022, trường đã thống kê và đã kết luận là gì? Phải có xung đột. Phải có xung đột thì mới khỏi bệnh được. Đó là một cái vấn đề mà mà những bạn mới tiếp cận tri thức, những người bệnh mới tiếp cận tri thức và mới bắt đầu áp dụng tri thức thì nó sẽ gây cho mọi người một cái, khi chưa hiểu sẽ có một cái hoang mang. Thì để giúp mọi người vượt qua được những cái vướng mắc, những cái hoang mang, những cái lo lắng khi tiếp cận một cái phương pháp chữa lành hoàn toàn mới, đó là chữa lành bằng sóng thông tin, thì có cái admin hỗ trợ mọi người. Và đã có rất nhiều những cái video chia sẻ về những trường hợp mà đã khỏi bệnh cả ung thư, các bệnh lý, tâm bệnh, động kinh, trầm cảm, rối loạn lo âu, tâm thần. Đó là những cái minh chứng cho quá trình mà những người bệnh đã nghị lực, quyết tâm, học và vượt qua. Do đó là các bạn là phải quyết tâm, nghị lực để đón nhận những liều thuốc vô cùng đặc biệt từ tri thức. Lớp học chữa lành sóng thông tin này được phát trực tiếp từ Noviborg, Đức. Bây giờ đang là hơn 2 giờ chiều, tức là hơn 8 giờ tối giờ Việt Nam. Và trường thấy buổi hôm nay là các bạn vào chậm hơn các buổi trước. Thế nên trường vẫn mong muốn là mọi người tham gia lớp học vào sớm, đầy đủ. Đó là một cái nguồn lực động viên để trường triển khai cái chương trình nó đảm bảo cả chất lượng cũng như là thời lượng. Đó, và lớp học là có sức chứa là 1.000 người. Và buổi hôm nay trường sẽ phân tích một cái chủ đề. Chủ đề này nó rất là rộng. Và ở một cái góc nhìn nó có một chút khác thôi so với chủ đề đó đã được phân tích được viết trong bộ sách Nanasananda. Và nó cũng lại mang một cái sắc thái đặc biệt. Mỗi một buổi là một sắc thái đặc biệt. Và nó khi mọi người tập trung lắng nghe những lời giảng, dù là trên Zoom thôi, nhưng mà mọi người tập trung lắng nghe, thật tập trung lắng nghe, thì năng lượng nó vẫn được phân tách từ trong phôi âm dương của bên trong linh hồn trường. Và năng lượng từ trong vũ trụ thông tin nữa, nó sẽ di chuyển vào cái điểm này, chỗ trán ấy, chân tóc ấy, và điểm đỉnh đầu bách hội của người nghe. Mọi người sẽ cảm nhận được, thấy được cái sự căng tức. Đó, căng tức ở đỉnh đầu, ở trán. Mọi người sẽ thấy lâng. Mọi người sẽ có những cái cảm giác, có cái sự khác biệt về trạng thái cơ thể. Nhưng mà phải thật tập trung vào.
thật tập trung để lắng nghe, để nhìn những cái, khi mọi người tập trung nhìn, lắng nghe thì mọi người sẽ đón nhận được thông tin, mọi người sẽ đón nhận được cả cảm xúc của người đang truyền tải. Từ những hình ảnh, từ những âm thanh, cảm xúc, ngôn ngữ thì mọi người sẽ mã hóa nó đầy đủ, nó hoàn chỉnh tất cả những cái giá trị thông tin đó thành sóng thông tin. Mà sóng thông tin thì nó lại gì ạ? Nó là biểu hiện, nó là bản chất của gì? Của tất cả những thứ nó tạo ra hạt năng lượng. Như vậy sóng thông tin này, nhiệt, bản chất thì nó là gì? Nó vẫn là hạt năng lượng. Và khi mọi người tập trung như vậy thì năng lượng, mình nhìn một cái góc độ to hơn thì các hạt năng lượng sẽ di chuyển vào đỉnh đầu, vào trán, và mọi người sẽ có cái sự thay đổi về trạng thái và những cái cảm nhận rất rõ ràng. Đặc biệt là những cái lớp ngày xưa khi mà trường triển khai ấy, dù miền Bắc rất là lạnh, nhưng mà khi mọi người vào lớp học và bắt đầu vào cái chương trình của buổi học ấy, thì mọi người sẽ có những cái hiện tượng nóng ran người, toát mồ hôi. Đó là cái mà mọi người sẽ cảm nhận được năng lượng nó đi vào cơ thể. Nhưng mà khi nói đến năng lượng thì nó vẫn là gì ạ? Chưa phải là triệt để, chưa phải là đầy đủ, chưa phải là đi sâu tận cùng, mà phải là nói về sóng thông tin, về thông tin. Từ hạt năng lượng giải mã thành sóng thông tin, thành các giá trị thông tin bên trong sợi mã sóng trí tuệ. Buổi hôm nay chúng ta sẽ đi về một cái chủ đề về cội nguồn của nhân loại. Khi đi về cái chủ đề này, mọi người sẽ khám phá, mọi người sẽ thấy nó khác biệt so với các quan điểm tôn giáo, các quan điểm triết học. Và cũng thấy nó có cái gì đó tương đồng, giống tôn giáo A, tôn giáo B hay bất kỳ tôn giáo nào. Mọi người có thể thấy có sự khác biệt lạ lẫm. Mọi người có thể sinh khởi cái sự nghi hoặc, hoặc cũng có thể có một cái niềm tin rất là vững chắc dù chỉ nghe lần đầu tiên. Bởi vì rất nhiều bạn chỉ nghe lần đầu tiên thôi, các bạn đã có một cái niềm tin vững chắc rồi. Nhưng có những người có nghe cả đời vẫn không tin. Đó. Khi các bạn mắc trong mình những căn bệnh về tâm mà y học không thể chữa được, mắc trong mình những loại bệnh trong cơ thể, và khao khát để tìm được một cái sự giác ngộ, tìm được một con đường tu tập kỳ diệu nhất, thì mọi người cố gắng đặt một niềm tin vào tất cả những điều Trường nói. Mà trong bài hôm nay là gì? Là về cội nguồn nhân loại, về ta là ai, mọi người là ai, về ta đến từ đâu, mọi người cũng đến từ đâu, và sứ mệnh của chúng ta ở thế giới loài người này là gì. Bởi vì chúng ta đang sống trong một cuộc sống mà gì ạ? Có quá nhiều tôn giáo, quá nhiều quan điểm triết học, các hệ tư tưởng, các hệ phái, đảng phái, các thể chế chính trị khác nhau. Nó tạo cho chúng ta một mỡ hỗn độn về ý thức hệ. Nó tạo cho chúng ta cái sự tin vào một điều gì đó và không tin vào một điều gì đó, yêu thích một cái điều gì đó, thậm chí ghét một cái điều gì đó. Bởi vì tất cả chúng ta không biết, mà nhiều khi được nói đến cũng không tin. Đó là không tin về cội nguồn. Có những người thì tin tuyệt đối là loài người tiến hóa từ động vật lưỡng cư, rồi trải qua nhiều đợt tiến hóa thành khỉ vượn và thành con người. Những quan điểm triết học như vậy nó khiến cho con người sống một cách ích kỷ,
sống và chỉ muốn thỏa mãn, bởi vì họ đâu tin rằng có cội nguồn, họ đâu tin rằng bên trong có linh hồn, họ lại càng không tin rằng có nhân quả, và lại không tin rằng có nghiệp báo. Thế nên đó là mầm mống của những cái ác, của những điều bất thiện, mầm mống của của con đường hoại diệt. Mọi người cho rằng cái tri thức đó nó khiến mọi người hiểu về gì? Về y học, về sinh học, về những điều kỳ diệu. Nhưng không phải. Cái sự kỳ diệu của ngành y học, của sinh học là dựa trên cái sự phát triển của khoa học công nghệ. Và họ giải trình tự được các mã gen, giải phẫu được cơ thể người, tìm hiểu các căn nguyên của bệnh. Và họ đã có được những cái thành tựu nhất định trên con đường mà giúp nâng cao cái sức khỏe tuổi thọ của người dân. Kể cả việc tiêm những cái vaccine để phòng ngừa các bệnh cho trẻ em, các dịch bệnh, nó đều vô cùng giá trị. Nó đều vô cùng giá trị. Nhưng nó chưa phải là hoàn hảo, chưa phải là tuyệt vời. Vì cái tuyệt vời nhất, cái hoàn hảo nhất mà y học, khoa học chưa giúp con người khám phá được, đó là hệ miễn dịch. Như buổi trước Trường nói ấy, hệ miễn dịch từ linh hồn, nó sẽ chữa lành được tất cả các loại bệnh thân tâm và bệnh vô minh của con người. Nó ngăn ngừa được tất cả những cái điều bất thiện, những bệnh tật, và nó thúc đẩy con người sống thiện, sống một đời sống đoàn kết yêu thương, không phân biệt tôn giáo, đảng phái, chính trị, giai cấp, giai tầng, nam nữ, không có phân biệt gì. Thì để làm được cái điều đó, chúng ta phải gì? Phải có một cái tri thức nó đặc biệt, nó có tham chiếu, để chúng ta soi thấu được tất cả các hệ tư tưởng, các tri thức, các quan điểm. Và từ đó chúng ta gì? Không còn một chút bám chấp nữa. Khi chúng ta thấu hiểu rồi, thì chúng ta phải lại gì ạ? Lại phải nhớ đến cái bài đầu tiên là không còn bám chấp. Bởi vì có nhiều bạn bám chấp vào mình bệnh tật. Thế nên là gì? Từ cái bám chấp vào bệnh tật đó, những con thú nó gặm nhấm trong linh hồn, trong tâm trí. Thậm chí gì ạ? Nó điên cuồng, cắn xé. Không những là gì ạ? Chính người bệnh, mà người thân của người bệnh, thông qua những gì ạ? Những cái phát ngôn mất kiểm soát, thông qua những lời nói không tử tế, thông qua những cái hành động bất thiện, và thông qua những rất nhiều cái sự than vãn kêu ca. Mọi người phải hiểu là tại sao người khác người ta không bị bệnh như mình? Tại sao mình bị bệnh? Tại sao người khác người ta miệt mài học tập, giúp người? Tại sao mình chỉ thích bấm điện thoại, nhắn tin than vãn hết người nọ đến người kia, tham gia các nhóm hội nọ, nhóm hội kia, theo dõi các drama? Thì điều đó nó cho thấy là gì? Bệnh tật là đúng rồi, quá đúng rồi. Nó rất hoàn hảo với các bạn không chịu nỗ lực, kiên trì, học tập, thay đổi bản thân. Nó rất hoàn hảo cho những người khỏi bệnh, vì họ đã thay đổi. Nó quá là tuyệt vời và hoàn hảo cho những người không khỏi bệnh vì lười, không chăm chỉ, không quyết tâm cố gắng tự cứu mình. Đó, do đó là gì? Chúng ta cần phải tiếp cận cái buổi 3 này. Và mọi người hãy đặt một niềm tin. Hãy đặt một niềm tin. Tất nhiên để có một niềm tin không dễ dàng, nhưng mà trải qua bệnh tật rồi, trải qua nhiều phương pháp chữa trị không khỏi, trải qua sự thống khổ rồi, hãy đặt niềm tin đi. Cho dù các bạn là theo tôn giáo nào, thì khi các bạn đặt niềm tin, các bạn sẽ thấy được sự chân thật. Thấy được sự chân thật của của tất cả các tôn giáo, của kế hoạch mà dạng sống tuệ linh. Đứng đầu là vị tuệ linh đầu tiên. Mọi người sẽ thấu hiểu, và mọi người sẽ có được cái sự chuyển biến
rõ ràng về tâm trí, về tình trạng sức khỏe. Khi mọi người quyết tâm thực hành theo, mọi người phải lưu ý là gì? Khi mà trải qua vài bài học rồi, có thể trong tâm trí mọi người sẽ quên đi cái bài đầu tiên bám chấp. Sẽ quên đi. Mọi người sẽ quên đi cái bài thứ hai, tam hợp nhân, tam hợp tuệ, mà tiếp tục than vãn. Tiếp tục tìm các giải pháp tâm linh cúng bái để mong một cái pháp thần thông nào đó, một cái sự ban ơn từ hội đồng nào đó, từ thần thánh Phật hay Thiên Chúa nào đó. Mà chỉ nhớ được một ít của bài đang học hoặc vừa học. Do vậy là Trường vẫn khuyên mọi người nghe lại các bài đã học. Nghe lại các bài đã học. Và hãy thực hành từng chút một trong cuộc sống để thay đổi từ suy nghĩ cho đến hành động. Thay đổi từ suy nghĩ cho đến hành động. Thì nó sẽ quá trình đó nó sẽ từng bước khỏi bệnh, gia tăng trí tuệ. Và trong cái bài hôm nay là chúng ta sẽ khám phá về cội nguồn nhân loại. Trong đó nó có những cái nội dung rất là quan trọng là chúng ta là ai? Chúng ta đến từ đâu? Sứ mệnh là gì? Đó. Thì bài này nó sẽ giúp chúng ta như là các bạn tâm bệnh bệnh lý sẽ chuyển biến rõ ràng hơn. Với điều kiện nhìn nhận được bám chấp của mình. Phải nhìn nhận được bám chấp của mình. Rồi hãy đuổi tất cả những cái bám chấp đó ra khỏi tâm trí mình. Bởi vì thực tế là để nhìn ra được bám chấp của mình không hề đơn giản. Không hề đơn giản. Và cái buổi video đầu tiên cũng mọi người học buổi đó thì cũng không thể biết được tất cả bám chấp của mình. Bởi vì muốn biết được tất cả bám chấp của mình thì phải thông qua tất cả các kịch bản cho 4 hình tướng của đạo. Thì trong những buổi tiếp theo thì Trường sẽ phân tích từng cái hình thái để mọi người nhìn nhận rõ. Và khi mới được đến nay là buổi thứ 3 thì mọi người cố gắng nhìn nhận tâm bám chấp của mình theo những gì đã được chia sẻ từ trong buổi đầu tiên, để buông đi những cái sự chán chường, buông đi những cái sự mệt mỏi, và phải quyết liệt cho cái việc học để tự chữa bệnh cho mình. Bởi vì khi mà mình nản chí, không muốn chữa cho mình, không muốn tự giúp mình thay đổi, mà cứ đi mong chờ vào một cái thế lực siêu nhiên nào đó, thì đó cũng là một bám chấp. Thì trong tâm của mình là những con thú dữ nó đang gặm nhấm. Nó gia tăng cái đau đớn trong cái mặc kệ cho số phận. Số phận của mình thì mình phải tự quyết định. Mình phải tự cứu lấy mình. Trường chỉ cung cấp bài thuốc, cung cấp phương pháp để mọi người có được phép màu. Mọi người phải thực hành thì mới tạo ra phép màu. Do đó mọi người phải cố gắng, quyết tâm. Bởi vì những bạn tâm bệnh là rất dễ nản chí. Nhất là những bạn mà không có người thân đồng hành, hỗ trợ thì các bạn rất dễ nản chí. Và các bạn trẻ cũng vậy. Khi không có bố mẹ, người thân đồng hành, động viên, là các bạn sẽ không tìm được cái nghị lực trong cái việc tự cứu mình. Thì khi đó mọi người sẽ trở thành một người thừa. Trở thành một người thừa cho xã hội, cho gia đình, cho chính bản thân. Vì sao? Vì mọi người đâu biết được cội nguồn. Mọi người đâu biết được mọi người là ai. Và mọi người lại càng không biết được từ đâu đến và đến đây để làm gì. Không biết.
không biết mới mặc kệ cho số phận, không biết nên mới đổ lỗi cho người nọ người kia, không biết nên mới than phiền kêu ca, vì không biết mà không biết thì tức là gì? Không có thông tin. Không có thông tin chính là không có trí tuệ. Không có trí tuệ chính là vô minh. Từ vô minh mà bám chấp, từ vô minh mà dẫn đến tự hủy hoại thân, tâm và trí tuệ của mình sau những cái kiếp tu hành ở thế giới loài người. Đó. Do vậy là mọi người hãy cố gắng thật nghiêm túc. Thật nghiêm túc. Bởi vì ngồi trước máy tính, điện thoại để tham gia một cái lớp online với 1.000 thành viên mà mỗi buổi cũng xấp xỉ 900 thành viên rồi. Mọi người sẽ có một cái tâm lý là gì? Rồi chán, không thích thì thôi, không nghe nữa, không vào Zoom nữa. Nó khác hẳn với việc mọi người đến lớp học trực tiếp. Đến lớp học trực tiếp được gặp người nọ người kia, được ngồi trò chuyện. Nó tạo thành một cái khuôn khổ. Nó giúp mọi người tôi luyện được cái nghị lực trong việc học và thực hành. Nhưng mà ngồi trên máy điện thoại dễ nằm xuống đi ngủ luôn lắm. Dễ ngủ luôn ạ. Đó. Và cũng dễ chán trường. Do vậy mọi người phải khắc phục cái điều đó. Để làm sao làm dù là học qua Zoom thì mọi người vẫn phải gặt hái được những thành công rực rỡ. Phải chứng minh mình có giá trị. Chứng minh với người thân, mọi người, xã hội là gì? Mình có giá trị sống. Đó, và khi mọi người tiếp cận đến với cái bài hôm nay để biết được mọi người là ai, mọi người từ đâu đến đây để làm gì, hay còn gọi là sứ mệnh ấy, thì hãy gia tăng cái độ quyết tâm lên, nghị lực lên. Phải chạy đua với thời gian. Ví dụ một ngày ngủ nhiều thì ngủ ít thôi. Một ngày mà theo dõi những cái chuyện tiêu cực trên mạng nhiều giờ đồng hồ thì đừng theo dõi nữa. Đó là chạy đua với thời gian. Tránh lãng phí thời gian vào những cái việc vô bổ, những cái việc mà nó khiến cho mọi người không có thời gian thực hành những cái điều tốt. Thì đó là chạy đua với thời gian. Để tự nâng cấp bản thân mình, nâng cấp tri thức cho trí tuệ trong linh hồn thông qua tất cả các giác quan. Và hãy sống thực hành sứ mệnh. Cội nguồn của con người. Đó, cội nguồn của con người. Cái đó là điều mọi người không biết được rồi. Có những quan điểm tôn giáo thì cho là gì? Con người có cái nguồn gốc từ những cái hành tinh nào đó trong vũ trụ đến đây. Đến đây. Và cuộc đời nó khổ quá, nó đau khổ thì tìm những con đường giải thoát khổ đau. Do đó họ tìm thấy những cái nguyên nhân của khổ đau là do cái sự tiếp xúc từ các giác quan của cơ thể con người với các hình thái trong cuộc sống. Và nó làm cho tâm trí con người bị bám trói vào hình thái đó và chìm trong đau khổ. Do vậy, giải pháp là gì? Là cắt đứt cái sự tiếp xúc đó để ẩn tu, để rời bỏ tất cả, buông xả bỏ tất cả để tìm sự thanh tịnh của tâm. Và khi cảm thấy và thấy được sự thanh tịnh trong tâm và cho rằng đó là giác ngộ, đó là đắc đạo, thì khi mọi người hiểu, mọi người thấy đó không phải là giác ngộ, đó không phải là đắc đạo, nó không khác gì. Nó không khác gì.
cái việc mà các tuệ linh chưa xuống làm người. Bởi vì vốn dĩ là các tuệ linh rất là thanh tịnh, các tuệ linh rất là an lạc. Nhưng nó có lý do thì các tuệ linh mới hóa thân làm người. Và nó có lý do nên mới có một môi trường đau khổ, thống khổ, không gì ngoài đau khổ. Có những tôn giáo thì cho rằng là gì? Tạo hóa hay còn gọi là Thiên Chúa, Ngài trừng phạt những đứa con không nghe lời. Do đó những đứa con bị đày đọa làm người. Nhưng khi mọi người hiểu được cội nguồn, sứ mệnh rồi, mọi người sẽ có một cái nhìn hoàn toàn mới, hoàn toàn khác. Mọi người sẽ có tình yêu thương với tạo hóa, với Thiên Chúa, bằng tình yêu thương giống như tình cha con. Mọi người sẽ thấy được cái sự nghiêm khắc của Ngài, nhưng đầy sự từ bi, trí tuệ, vị tha. Chứ không có một chút hình phạt nào đối với con người. Không hề. Không hề. Mọi người sẽ thấy sự thân thương, sự gần gũi và đầy tính kỷ luật của Thượng Đế. Và mọi người thấy rằng tất cả con người đều có thể đắc được đạo giác ngộ. Đó là đạo hợp nhất của vũ trụ. Đó là sự thật. Sự thật đó được gì ạ? Được thể hiện bởi trí tuệ, tình thương, sự dìu dắt, giúp đỡ của Thượng Đế, hay còn gọi là vị tuệ linh đầu tiên. Và khi mọi người học tri thức hai chân lý, mọi người sẽ hiểu là Ngài ấy đã đắc được đạo hợp nhất của vũ trụ. Đắc được đạo hợp nhất của vũ trụ. Đó là sự phát triển trí tuệ để thấu hiểu triệt để tận cùng tất cả các dạng sống trong và ngoài vũ trụ. Đồng thời tạo ra được một phương pháp kỳ diệu nhất. Đó là con đường kỳ diệu nhất để giúp tất cả các tuệ linh, con người học tập, thực hành để thấu hiểu cũng như Ngài thấu hiểu và đắc được đạo hợp nhất của vũ trụ như Ngài đã đắc được. Cái việc gọi là đắc được đạo hợp nhất của vũ trụ đó chính là những ngài mà tìm hiểu đến Phật giáo thì sẽ thấy câu chánh đẳng chánh giác hay là quả vị Phật. Đó là sự giác ngộ viên mãn nhất. Thì mọi người sẽ thấy là chúng ta ở thế giới loài người, chúng ta thấy rất nhiều tôn giáo. Và nó đều chia ra làm hai hướng. Một hướng là thờ độc thần. Đó là gì? Thượng Đế, Thiên Chúa. Cũng như tam thần thượng đẳng trong Hindu giáo của Ấn Độ. Và một bên là gì? Truy tìm sự giác ngộ và giá trị đạo đức. Về giá trị đạo đức, khuôn mẫu đạo đức thì mọi người thấy trong trong Nho giáo, trong đạo giáo và Phật giáo, cũng như nhiều những tôn giáo ở Ấn Độ. Do đó chúng ta thấy có hai luồng trên con đường tu tập ở thế giới loài người, với vô số các biểu hiện được hình thành các tôn giáo khác nhau. Đó. Thì khi mọi người có thể nghe thấy cái câu này, mọi người cảm thấy nó kỳ lạ, cảm thấy khó tin. Nhưng thực tế, tin hay không thì nó không phụ thuộc vào sự thật, nó không phụ thuộc vào niềm tin của mọi người. Đó là gì ạ? Thượng Đế chính là Phật tổ,
Đức Phật Thích Ca Mâu Ni Phật. Vị tuệ linh đầu tiên cũng chính là Ngài ấy. Chúng ta phải hiểu là gì? Vị tuệ linh đầu tiên hay gọi là Thượng Đế, Ngài cũng luân hồi đầu thai thành con người trong rất nhiều kiếp tu hành. Việc Ngài đầu thai làm người là để xây dựng các giá trị, để dẫn dắt con người tu tập những tri thức mà Ngài muốn thế giới loài người phải hướng theo. Vì đó là những thành tựu trong quá trình quan sát, phân tích tất cả các tuệ linh tu hành ở thế giới loài người trong nhiều kiếp, để Ngài xây dựng ra những con đường. Và những con đường đó nó được được biểu hiện trong rất nhiều tôn giáo, trong rất nhiều tín ngưỡng, trong rất nhiều cái hệ tư tưởng, quan điểm triết học, thông qua bản thân Ngài hoặc các tuệ linh khác xuống nhân gian làm người để lan tỏa. Và từ đó Ngài sẽ chất lọc tìm ra bài thuốc kỳ diệu nhất, con đường kỳ diệu nhất sau quá trình quan sát, phân tích. Đó. Thì xét về cội nguồn nhân loại, chúng ta là ai? Mọi người sẽ trả lời câu đó là gì? Chúng ta là con người. Mọi người sẽ trả lời chúng ta là con người. Chúng ta không biết quá khứ và tương lai. Chúng ta chỉ sống trong khoảnh khắc hiện tại. Chúng ta chỉ có một kiếp người duy nhất. Đó là câu trả lời đa phần của mọi người. Cội nguồn nhân loại, chúng ta là ai? Ta là ai? Mọi người có đã từng nhìn vào bản thân mình và hỏi, ta là ai? Ta là ai? Tại sao ta lại có mặt ở đời này? Tại sao lại có hiện diện ta ở kiếp này? Khi mà chúng ta hỏi là gì? Ta là ai? Thì đó là điều mà chúng ta còn không biết chúng ta là cái gì. Bên trong chúng ta có cái gì. Chúng ta chỉ biết rằng là cái thân tướng của ta với cái suy nghĩ, với những đắn đo, với những băn khoăn, với những suy tư trong cuộc đời. Và đưa ra dấu hỏi, cái ta là ai? Mà không biết cái ta nó như thế nào. Thì ở buổi trước chúng ta đã được biết cái ta rồi. Tam hợp nhân rồi. Chúng ta được hình thành với 3 yếu tố: thần tướng, linh hồn và trí tuệ. Và chúng ta còn được biết cái linh hồn bên trong ta là cái gì rồi. Đó là hình tướng, cấu trúc hạt. Thì cấu trúc hạt nó có trạng thái của hạt thể hiện được cái màu sắc, cái hào quang khác nhau. Và trí tuệ, hệ thống sợi mã sóng trí tuệ. Thì như vậy chúng ta đã biết được cái ta rồi. Đã biết được cái ta rồi. Tam hợp nhân, tam hợp tuệ linh hay gọi là linh hồn. Chúng ta đã biết được từ bài học trước rồi. Như vậy chúng ta biết được ta là ai rồi. Để giải mã được cội nguồn nhân loại, cội nguồn của chúng ta, thì đầu tiên phải biết ta là ai. Thì cái này là gì? Mọi người đã biết rồi, từ buổi trước rồi. Ta là ai rồi. Liệu mọi người có nghĩ ta là cái khác không? Liệu mọi người có nghĩ ta là hậu duệ của khỉ không? Của vượn không? Liệu Tết chúng ta tại sao lại không đi viếng họ hàng? Liệu còn ai nghĩ như vậy không ạ? Còn ai vẫn nghĩ là con người là hậu duệ, là sự tiến hóa của khỉ vượn,
của động vật lưỡng cư không? Và chúng ta vẫn không tin là gì? Chúng ta có cái ta của ta gì? Có linh hồn, có trí tuệ an trụ trong thân tướng không? Và linh hồn có cấu trúc không? Nếu chúng ta tin hay là không tin vào điều đó. Như Trường nói, muốn đạt được giác ngộ viên mãn, muốn khỏi được tất cả bệnh, phải tin thôi. Phải tin vào điều đó. Và buổi hôm nay cũng phải tin vào cội nguồn. Phải tin vào cội nguồn nhân loại. Phải tin. Vì sao chúng ta lại xuất hiện ở cuộc đời này? Vì sao chúng ta lại phải xuất hiện ở cuộc đời này? Vì sao chúng ta luôn thấy, biết những suy nghĩ của chính chúng ta, những đau khổ của chính chúng ta này, buồn vui của chính chúng ta này, hạnh phúc của chính chúng ta này, những gì ạ? Những sự điên cuồng của những con thú dữ trong chính chúng ta, nó lồng lộn, nó cắn xé, nhậm nhấm và xả ra gì ạ? Những dịch bệnh dại của sự chết chóc. Tại sao chúng ta lại thấy được người khác có những cái biểu hiện của thiện, của ác? Và tại sao chúng ta lại không hiểu được người khác? Tại sao chúng ta lại gì? Nhìn thấy vạn vật nhưng không hiểu gì về vạn vật. Và chúng ta hiểu được một cái gì đó của vạn vật. Tại sao? Tại sao em bé lại sinh ra? Tại sao có người bệnh tật, có người không bệnh tật? Có người già rồi, có người chết, sinh tử, bệnh tật, đau khổ, buồn vui. Tại sao? Ta là ai? Tại sao cuộc đời nó kỳ lạ vậy? Nó khiến cho chúng ta gì ạ? Không tìm thấy được sự sống, không tìm thấy được động lực cuộc sống. Tại sao chúng ta phải gì? Đau khổ. Để gì? Để kiếm từng miếng ăn. Tại sao chúng ta phải gì ạ? Cuốn trôi tất cả những tâm trí, sức lực, cuộc sống vào việc mưu sinh? Tại sao chúng ta lại đi tìm một cái sự giác ngộ nào đó? Tại sao nhiều vậy? Chúng ta là ai? Ta là ai? Ta đến từ đâu? Đến đây để làm gì? Tại sao cuộc đời của chúng ta nó trôi nổi? Gặp nhiều điều may mắn và cũng gặp nhiều thất bại. Tại sao cuộc đời của ta, của ai đó trớ trêu vậy? Rất nhiều, rất nhiều. Những suy nghĩ, những câu hỏi. Và từ đó cũng rất nhiều những con người tìm kiếm đến tôn giáo, các phương pháp tu tập. Mọi người phải biết là tâm bệnh, thân bệnh, trí tuệ, u mê, nó một phần nó khiến mọi người phát triển bệnh trầm trọng hơn là vì không biết được cội nguồn. Không biết được gì à? Ta là ai? Ta đến từ đâu? Và sứ mệnh của ta là gì? Về cái vấn đề ta là ai rồi? Ta là một con người được hợp nhất bởi tam hợp nhân, thần tướng, linh hồn,
hay còn gọi là tuệ linh và trí tuệ. Mọi người biết rồi, biết từ buổi trước rồi. Đó là chúng ta phải tin rằng chúng ta có linh hồn bên trong. Có linh hồn bên trong. Chúng ta có trí tuệ được tích lũy trong phôi năng lượng âm dương của linh hồn. Đó mới là trí tuệ. Còn não bộ là trạm thu phát sóng trí tuệ. Và nó chỉ lưu giữ trí tuệ của một hiện kiếp thôi. Nó không lưu giữ trí tuệ của các kiếp quá khứ, vô lượng kiếp của phôi âm dương gốc. Do đó là gì? Vì trí tuệ nó nằm ở trong phôi âm dương, trong linh hồn. Thế nên nó mới có những con người thiên tài. Nó mới có những con người kém hay là yếu về mặt trí tuệ. Vì sao? Những người thiên tài là gì? Là do họ có một lượng các giá trị thông tin được phát triển, được tích lũy, được mã hóa trong phôi âm dương gốc của họ trong nhiều kiếp rồi. Cho dù kiếp này họ chỉ học chút ít, họ có khi họ không nghiên cứu, nhưng mà từ trong phôi âm dương nó sẽ truyền về não bộ để họ có một cái trí tuệ siêu việt. Và những người mà có học miệt mài cũng không có được trí tuệ. Vì cái sự tích lũy trí tuệ trong phôi âm dương gốc của họ ít quá, hạn chế quá. Thế nên là nó khiến cho những người đó không đạt đến được sự tài giỏi, uyên bác, họ không đạt được. Để nói về gì ạ? Về cội nguồn, đó là các tuệ linh hay là chúng ta đến từ đâu ấy, thì Trời sẽ đi luôn vào cái từ khi đến, chuẩn bị đến. Còn để phân tích sự hình thành của các linh hồn tuệ linh, quê hương cội nguồn, thì nó phải những buổi sau, khi đi về hạt năng lượng. Chúng ta đến không phải một cái hành tinh nào xa lạ, không phải là một cái gì đó mà chúng ta gọi là lạ quá, chưa từng được nghe. Chúng ta đến từ một hành tinh vô cùng thân quen, được nghe rất nhiều lần. Được nghe rất nhiều lần. Chứ không phải là không được nghe. Đó là gì? Chúng ta đến ở một hành tinh trung tâm, hay còn gọi là thiên đường. Giống như các bạn tu tập bên Thiên Chúa giáo, Hồi giáo, thì chúng ta đến từ thiên đường. Các bạn tu tập theo Phật giáo thì chúng ta hiểu là gì? Chúng ta đến từ nước của Phật, Tây Phương Cực Lạc. Đó là cách gọi cho các tôn giáo. Bản chất sự thật là gì? Chúng ta đến từ hành tinh trung tâm. Hành tinh trung tâm đó là nơi kỳ diệu nhất trong vũ trụ này. Nơi đó được xây dựng vận hành bởi Thượng Đế, hay còn gọi là vị tuệ linh đầu tiên, chính là Thiên Chúa. Và sau này Ngài đã đắc được quả vị Phật, giác ngộ viên mãn, hay gọi là chánh đẳng chánh giác duy nhất Ngài có. Hành tinh trung tâm đó là mọi người hình dung là gì? Đó là cái lõi của vũ trụ. Vũ trụ giống như một tinh cầu hình tròn khổng lồ. Và hành tinh trung tâm này gọi là Tây Phương Cực Lạc cũng được, gọi là nước của Chúa cũng được, gọi là quê hương. Chúng ta gọi quê hương cho nó thân thiện, thân thương, là quê hương. Nó là hành tinh lõi của vũ trụ. Và bên ngoài, phía bên ngoài hành tinh lõi này, đó là các giải thiên hà, các khối giải thiên hà. Nó chồng từng lớp. Và nó tạo thành
một tinh cầu vũ trụ. Nơi đó nơi kỳ diệu nhất, nhiệm màu nhất. Nơi đó là nơi gì ạ? An lạc nhất, thanh tịnh nhất. Nơi đó là các tuệ linh không có một chút bám chấp nào, không có một chút bám chấp nào, không có một chút gì sân hận nào, không có một hành động ác nghiệp nào. Nơi đó không có một tham cầu nào cả, không có một chút tham cầu, chấp ngã nào cả. Nơi đó thanh tịnh. Nó thanh tịnh đến cái mức mà các ánh sáng của các linh hồn hòa quyện vào các ánh sáng hào quang của vật chất, cỏ cây, hoa lá, các loại đá quý. Nó tạo thành sự an lạc, thanh tịnh. Nói đến đây là mọi người rất khát khao, rất mong muốn được vãng sanh về Tây Phương Cực Lạc, được về nước của Chúa. Tất nhiên rồi, ai tu tập tôn giáo đều mong điều đó. Ai tu tập tôn giáo hay là ai chìm trong đau khổ, trong bể khổ, trong sự thống khổ, trong bệnh tật đều ước mong được về đó. Ai cũng vậy, khát khao, ước mong. Nhưng khi học cái bài này, mọi người sẽ bị dập tắt cái khát khao, cái ước ao đó. Bởi vì nó phi thực tế. Nếu mọi người còn ước ao, còn khát khao được vãng sanh về Tây Phương Cực Lạc, về nước của Chúa, về thiên đường, mà mọi người không thấu hiểu cội nguồn, không thấu hiểu cội nguồn, không biết sứ mệnh của mình là gì, và mọi người không làm người tốt, thì cứ ở đó và sống với sự ước mơ đó. Nó luôn luôn là phi thực tế để trở về. Dù mọi người có cầu nguyện, dù mọi người có khóc lóc, van xin, cầu xin, trong nhà thờ, trong chùa, trong đền, thì mọi người cũng không được về. Vì sao? Thì trong buổi này Trường sẽ phân tích vì sao. Từ đó để gì? Thay việc cầu xin, thay việc lễ cúng với mong muốn, với khát khao đó, thì thực hành đi. Thực hành làm người tốt. Khi thực hành làm người tốt đạt đến đủ lượng và chất rồi, là đi về, là trở về. Không phải xin, không phải cầu, không phải ước, không cần cái gì. Cứ đủ lượng và chất là tự động đi về, trở về. Đó là bởi vì mọi người đã biết được cội nguồn ta là ai, đến từ đâu, và sứ mệnh là gì. Đó là khi chúng ta biết được điều đó. Còn khi không biết được, thì trong tâm trí của mỗi người vẫn chán ghét cái sự đau khổ thế giới loài người này. Vẫn gì ạ? Khát khao và ước mong. Thậm chí đi lễ để gì? Xin Phật gia hộ độ trì cho gì ạ? Bình an. Bệnh tật tai qua nạn khỏi. Đến nhà thờ để xin Thiên Chúa xót thương để gì? Giúp vượt qua bệnh tật. Mọi người có biết đó là gì không? Đó là quá khôn. Con người quá khôn. Khôn thế, không có chỗ cho những linh hồn thánh thiện trở về đâu. Khôn như vậy, nó có một nơi để trở về, địa ngục. Khôn nhất là con người, từ bi nhất là con người, trí tuệ nhất cũng nằm ở con người, và độc ác nhất, quỷ quái nhất, xảo quyệt nhất cũng là ở con người. Thiên đường, nơi quê hương, nơi cội nguồn, không dành cho những con người khôn, không dành cho những con người quỷ quái, xảo quyệt.
mà nơi đó là dành cho những con người mà linh hồn họ thánh thiện, không ngừng nghỉ làm việc thiện, việc tốt, giúp đời, giúp người, không ngừng nghỉ việc thực hiện sứ mệnh. Đó là nơi để cho những linh hồn tuệ linh an trụ. Tại sao chúng ta lại phải có mặt ở đây ạ? Tại sao tôi phải sinh ra? Tại sao các bạn phải sinh ra? Tại sao các bạn mang cho mình những căn bệnh? Tại sao con cái, người thân của mọi người lại mang cho mình những căn bệnh? Tại sao người thân, con cái của mọi người sống ích kỷ, sống độc ác? Hay là gì ạ? Tình cảm và thánh thiện vậy? Tại sao mình cũng như vậy, độc ác, ích kỷ, thánh thiện? Tại sao? Đó là bởi vì như thế này, bởi vì tại thiên đường, khi mà quá trình xây dựng thiên đường, xây dựng các kiến tạo để giúp cho các tuệ linh em bé được hình thành, được lớn lên, phát triển, thì tất cả các tuệ linh đều được hợp nhất từ hạt năng lượng âm và dương, được phân tách từ phôi âm dương của vị tuệ linh đầu tiên, được Ngài đưa vào một cái môi trường, đó là một cái hang động với những tinh thể đá, nó giống với đá thạch anh, nó là tinh thể kim tự tháp nhỏ nhỏ. Các phôi năng lượng âm dương đủ điều kiện về mã sóng rung động được đưa vào đó, hợp với nhau, âm với dương, và tạo thành phôi âm dương. Sau quá trình Ngài chăm sóc, Ngài gia cố cái nhiệt nóng từ năng lượng hoại diệt được kích nổ. Mọi người cứ hiểu thế đã. Để các phôi âm dương trưởng thành, sau một thời gian dài hình thành được một tuệ linh em bé. Thì các tuệ linh em bé được hình thành rất nhiều, trải qua thời gian, với sự yêu thương, chăm sóc, bảo vệ từ người cha đáng kính. Đó là vị tuệ linh đầu tiên. Thì khi đó, cái trí tuệ của các tuệ linh em bé là không thể so sánh được với trí tuệ của vị tuệ linh đầu tiên. Cái trí tuệ không thể so sánh được. Vì sao ạ? Vì các tuệ linh em bé được sinh ra trong một môi trường bảo vệ nghiêm ngặt và không phải tiếp xúc với môi trường khắc nghiệt nhất, đó là môi trường của năng lượng hoại diệt. Do đó, các tuệ linh em bé không có kinh nghiệm, trải nghiệm và trí tuệ để gì? Để thấu hiểu vạn vật, để kích nổ được năng lượng hoại diệt, để tự chuyển hóa năng lượng hoại diệt thành dinh dưỡng cho bản thân phát triển. Trong khi vị tuệ linh đầu tiên, Ngài đấy được hình thành từ quá trình tiến hóa của hạt sóng xanh. Và quá trình tiến hóa đó đã tạo ra phôi âm dương mang sóng điện kỳ diệu nhất. Đã phải trải qua một thời gian rất dài kích nổ từng hạt năng lượng hoại diệt, để quá trình mà phôi âm dương của Ngài trưởng thành để hình thành một em bé tuệ linh đầu tiên. Và em bé đó đã trở thành một vị tuệ linh trưởng thành. Và khi cái vụ nổ lớn của tinh cầu năng lượng xảy ra, Ngài ấy bắt đầu xây dựng hành tinh trung tâm, đồng thời xây dựng, kiến tạo ra những đứa bé tuệ linh. Trong đó có mọi người và vô số các tuệ linh về sau. Quá trình xây dựng tất cả các giải thiên hà về sau và các tuệ linh về sau nữa, thì Ngài cần phải bổ sung nhiệt ấm, dòng nhiệt, cái nguồn nhiệt từ việc kích nổ năng lượng hoại diệt. Điều mà các tuệ linh em bé không làm được. Mọi người lưu ý là gì ạ? Duy nhất chỉ có vị tuệ linh đầu tiên mới có sức mạnh phi thường để kích nổ từ ít cho đến vô số các năng lượng hoại diệt, để lấy cái nhiệt của nó giúp cho gì ạ?
quá trình vạn vật, giúp cho các tuệ linh hấp thụ, phải có nhiệt mới xảy ra cơ chế phân tách hạt năng lượng trong tuệ linh, trong vạn vật. Thì duy nhất chỉ có Ngài mới có được cái điều đó. Duy nhất Ngài có được cái điều đó. Và khi những đứa bé tuệ linh được trưởng thành, được sinh ra rồi, Ngài dạy dỗ, yêu thương, chăm sóc. Và Ngài cũng đưa ra những lời nhắc nhở rất nghiêm khắc về cái việc là không được tự ý đi xa khỏi cái hành tinh trung tâm, đó là quê hương. Nhưng vì sự tò mò của những đứa trẻ, sự tò mò mà đã có nhiều đứa bé tuệ linh đã bị phân rã và hoại diệt hoàn toàn khi chúng di chuyển ra không gian của năng lượng hoại diệt. Bởi vì trong quá trình phát triển của vũ trụ thì trong không gian của vũ trụ nó có những khu vực chứa đựng năng lượng hoại diệt. Thì do những đứa bé tuệ linh không hiểu biết, không biết được cái sự tàn khốc, nguy hiểm của năng lượng hoại diệt, cho dù Ngài đã giảng cho chúng hiểu, nhưng chúng quá non nớt để thấu hiểu. Mọi người biết là như thế này, vạn vật vũ trụ nó có 3 nhóm năng lượng cấu tạo thành vũ trụ. Đó là nhóm năng lượng giản đơn cấu tạo thành vật chất rắn lỏng khí. Đó là các hành tinh, cây cối, nhà cửa, đất đá. Cái đó là cái vật chất giản đơn mọi người có thể nhìn được. Vật chất thứ hai là gì? Thì nó lại ở cái tầm cao hơn. Đó là vật chất phức tạp. Thì đó là các cấu trúc năng lượng an trụ trong vật chất giản đơn, như linh hồn bông thú, linh hồn cây cối trong đất đá, và các năng lượng vận hành, cái sự vận động của cả vũ trụ. Vật chất thứ ba, đó là siêu vật chất. Thì nhóm này chính là hình thành dạng sống tuệ linh, mà đứng đầu là vị tuệ linh đầu tiên. Tiếp đó là những đứa con của Ngài. Cái sự khác nhau của 3 nhóm vật chất, nó khác nhau ở cái tốc độ rung động trong sợi mã sóng trí tuệ. Cái tốc độ rung động của vật chất giản đơn nó rất chậm và đơn giản. Cái tốc độ rung động của nhóm vật chất phức tạp nó nhanh hơn, phức tạp hơn. Và cái tốc độ rung động của nhóm siêu vật chất cấu tạo thành hạt của tuệ linh thì nó siêu phức tạp, siêu nhanh. Cái tốc độ rung động nó tạo thành cái động lực, tốc độ di chuyển của vật chất khác nhau. Và các giá trị thông tin bên trong cũng tạo thành các phản ứng khác nhau. Và trước khi hình thành vũ trụ cũng như vị tuệ linh đầu tiên thì không gian vũ trụ có 2 loại vật chất, đó là hạt sóng xanh và thứ hai là năng lượng hoại diệt. Thì hạt sóng xanh và năng lượng hoại diệt trường cho nó là gọi là phía môi trường bên ngoài của tinh cầu vũ trụ. Các hành tinh, các khối giải thiên hà, tuệ linh con người đều nằm trong một tinh cầu vũ trụ. Còn năng lượng hoại diệt, hạt sóng xanh, nó phía ngoài. Và cội nguồn của gì? Cội nguồn của vũ trụ chính là hạt sóng xanh, thông qua môi trường kích nổ của năng lượng hoại diệt để có được vũ trụ như ngày nay. Trời sẽ phân tích trong những buổi sau khi đi về hạt, về vũ trụ. Bởi vì những cái kiến thức này nó rất là khó. Rất là khó, nhưng trường vẫn phải nhắc qua để mọi người biết. Thì năng lượng hoại diệt nó cũng giống như một nguồn nước thôi. Khi chúng ta biết cách lọc, biết cách sử dụng nước thì chúng ta có sự sống, có được sự phát triển cho vạn vật. Nhưng khi chúng ta bị nước hủy diệt thì chúng ta chết. Bởi những trận lũ lụt, bởi chất độc trong nước mà không biết cách thanh lọc. Cũng như chúng ta uống nước muối, nước biển đấy, uống vào thì chúng ta lênh đênh trên biển, uống nước biển chúng ta sẽ chết. Chúng ta không biết thanh lọc nó. Nhưng chúng ta biết thanh lọc nó thì nó chuyển thành nước ngọt, chúng ta sống sót. Thì năng lượng hoại diệt cũng vậy. Nó là nguồn sống cho vũ trụ và nó cũng là mầm mống và hiện hữu khiến vũ trụ hoại diệt. Điển hình là các tuệ linh em bé bị hoại diệt rất nhiều. Sự đau xót mà Ngài phải đối mặt với những đứa trẻ tuệ linh sau rất nhiều thời gian mà Ngài chăm sóc, dạy dỗ. Nhưng chúng đã không may mắn
khi không nghe lời. Sự tò mò khiến chúng hoại diệt. Và một lý do khác nữa là gì? Là tinh cầu vũ trụ sau cái thời gian dài mà Ngài xây dựng nó đã cạn kiệt năng lượng. Nó cạn kiệt năng lượng. Dẫn đến Ngài nhìn thấy trong tương lai vũ trụ sẽ hoại diệt toàn bộ. Tất cả các khối giải thân thiên hà, tất cả tuệ linh sẽ phân rã hoàn toàn. Tất nhiên là Ngài không thể phân rã được, bởi vì Ngài sinh ra, Ngài trưởng thành từ quá trình kích nổ năng lượng hoại diệt tại môi trường năng lượng hoại diệt, nên Ngài là bất tử. Ngài là bất tử rồi. Thì mọi người cứ hình dung là gì? Khi Ngài trải qua một quá trình dài xây dựng vũ trụ rồi, tạo ra những em bé tự linh rồi, dạy dỗ chúng rồi, cho gì ạ? Mà một ngày nào đó trong tương lai Ngài thấy tất cả hoại diệt hết. Thì với một tình yêu thương của một người cha của cả vũ trụ, thì Ngài sẽ không bao giờ để điều đó xảy ra. Nếu để điều đó xảy ra thì Ngài không phải là người cha của vũ trụ. Ngài không xứng đáng được gì tôn vinh. Không xứng đáng được nhận được cái sự tôn kính của tất cả vạn vật. Tất nhiên điều đó không xảy ra. Điều đó không xảy ra. Ngài vẫn luôn luôn nhận được sự tôn kính, tôn vinh, kính trọng từ tất cả. Đó là vì sao ạ? Vì Ngài nhìn thấy cái khoảnh khắc nó xảy ra, toàn bộ vũ trụ hoại diệt. Nó phân rã. Mọi người xem cái bộ phim Adventure ấy, khi mà Thanos mà đeo mấy cái viên đá vô cực trên tay xong rồi búng tay. Tất cả các siêu anh hùng và nhiều vật chất trong các hành tinh khác nhau nó bị vỡ vụn thành cái làn khói màu nâu. Thì vũ trụ, vạn vật trong vũ trụ và các tự linh bị phân rã bởi năng lượng hoại diệt giống như vậy. Nó giống như vậy. Hoàn toàn giống như vậy. Ngài nhìn thấy cái điều đó. Và Ngài không muốn nó xảy ra đối với những đứa con của Ngài. Những đứa con của Ngài gồm có các hành tinh, các giải thiên hạ, các tuệ linh. Bởi vì tất cả chúng đều là các hạt nhỏ nhất được phân tách từ phôi âm dương của Ngài. Trải qua gì ạ? Gần 7 tỷ năm trong quá trình Ngài hình thành và vụ nổ xảy ra. Và nhiều tỷ năm sau nữa, quá trình xây dựng. Vì Ngài biết được điều đó và cái tình thương, cái trách nhiệm của Ngài. Do đó Ngài là gì? Đã lên một cái kế hoạch. Lên một cái kế hoạch là tìm một giải pháp. Tìm một giải pháp để giúp cho những đứa con của Ngài được học từng bài học của sự khốc liệt, của đau khổ. Để học từng bài học, biết cách kích nổ từng hạt năng lượng hoại diệt. Bởi vì khi mà những đứa con của Ngài biết kích nổ từng hạt năng lượng hoại diệt, thì điều đó sẽ gì ạ? Sẽ hiện hữu mầm sống cho những đứa con của Ngài. Bởi vì những đứa con của Ngài không biết kích nổ năng lượng hoại diệt. Duy nhất chỉ Ngài biết. Ngài đã từng đưa những đứa trẻ tuệ linh đến những khu vực có năng lượng hoại diệt để dạy dỗ và dạy chúng học cách kích nổ từng hạt. Rất tiếc là rất ít những đứa trẻ có thể kích nổ được từng hạt một.
Tất nhiên là chúng không thể kích nổ được nhiều hạt. Còn những đứa khác thì không kích nổ được. Thay vào đó là bị tổn thương từ sự đồng hóa, từ sự thối hóa mà nhiệt thối hóa trong hạt năng lượng xả vào. Ngài trải qua một thời gian dài phân tích những sức mạnh, điểm yếu, bản chất của các tuệ linh em bé và cả vạn vật trong vũ trụ bởi những hệ mặt trời, những dải thiên hà. Sau hành trình dài Ngài xây dựng, có những nhóm vật chất giản đơn nó có cái khả năng kích nổ được năng lượng hoại diệt. Có những tuệ linh nhỏ kích nổ được từng hạt hoại diệt. Có những nhóm vật chất bị phân rã bởi năng lượng hoại diệt. Nhiều tuệ linh bị hoại diệt, bị phân rã bởi năng lượng hoại diệt. Ngài so sánh bản chất hiện tại của các tuệ linh và vạn vật trong vũ trụ với khoảnh khắc mà Ngài được sinh ra. Ngài hiên ngang kích nổ được rất nhiều hạt hoại diệt để kiến tạo phát triển thành tinh cầu năng lượng khổng lồ. Và Ngài trưởng thành cũng như là sau vụ nổ đó thì Ngài thấy có sự khác biệt rõ rệt giữa Ngài và tất cả vạn vật trong vũ trụ, bao gồm cả tuệ linh. Đó là Ngài sinh ra và trưởng thành trong một môi trường vô cùng khắc nghiệt. Ngài đã thuần thục thành thạo việc kích nổ năng lượng hoại diệt mà nó giống như một bản năng. Một bản năng. Chính Ngài còn không hiểu tại sao Ngài có thể làm được điều đó, trong khi những đứa con của Ngài không làm được. Ngài chỉ thấy sự khác biệt. Nhưng Ngài không hiểu sức mạnh của Ngài từ đâu, nguyên nhân như thế nào. Và Ngài cũng chưa hiểu được bản chất của các tuệ linh. Ngài chỉ biết chúng không làm được, hoặc có những đứa kích hoạt được ít một. Ngài biết có những nhóm vật chất giản đơn, hệ mặt trời kích nổ được hoại diệt, và những nhóm vật chất giản đơn các hành tinh khác không kích nổ được. Ngài biết nhưng không hiểu bản chất là gì. Vì không hiểu bản chất là gì nên khi đó Ngài chưa phải là bậc chánh đẳng, chánh giác, chưa phải là bậc giác ngộ viên mãn. Giác ngộ là gì? Thấu hiểu biết triệt để và xây dựng được một con đường chuyển sinh bền vững cho tất cả. Thì đó là giác ngộ viên mãn. Nhưng khi đó Ngài chưa có được cái điều đó. Ngài chỉ so sánh thông tin hiện tại và quá khứ của Ngài. Hiện tại là gì? Là các tuệ linh, là vạn vật vũ trụ. Và quá khứ là gì? Là chính Ngài trải nghiệm một môi trường khốc liệt để có được sự huy hoàng trong việc xây dựng vũ trụ. Ngài biết điều đó nhưng không thấu hiểu được. Tức là mọi người phải hiểu là Ngài chưa thấu hiểu được chính Ngài. Tại sao Ngài có thể làm được như vậy? Ngài không thấu hiểu được các con của Ngài. Tại sao chúng không làm được? Ngài không thấu hiểu được bản chất của vạn vật. Và Ngài không thấu hiểu được năng lượng hoại diệt. Ngài kích nổ chúng như một bản năng, một trí tuệ siêu việt có sẵn, nhưng chưa thấu hiểu được tại sao, chưa giải trình được tại sao. Đó là gì? Ngài và những đứa con của Ngài không hiểu được 3 điều. Không hiểu được 3 điều. Đó là gì? Không thấu hiểu chính bản thân mình và các tuệ linh khác. Điều thứ nhất. Điều thứ hai là gì? Không thấu hiểu được vạn vật trong vũ trụ. Điều thứ ba là gì? Không thấu hiểu được năng lượng hoại diệt. Vì không thấu hiểu nên không có trí tuệ giác ngộ, hay gọi là chưa có trí tuệ giác ngộ. Chưa có trí tuệ giác ngộ nên chưa tìm ra được con đường giải thoát. Đó là biết sử dụng năng lượng hoại diệt để giúp cho vạn vật vũ trụ phát triển bền vững, tồn tại trong môi trường năng lượng hoại diệt. Để gì? Để giúp cả năng lượng hoại diệt cũng phát triển bền vững. Vì chưa giác ngộ, vì chưa thấu hiểu 3 điều đó. Và sau quá trình so sánh giữa các tuệ linh, quá trình so sánh môi trường và sức mạnh của các tuệ linh vạn vật vũ trụ,
và chính bản thân Ngài, thì Ngài mới quyết định xây dựng một nơi trái ngược với hoàn toàn quê hương. Ở quê hương là hành tinh thiên đường. Nó được cấu tạo bởi một nhóm vật chất giản đơn, tinh hoa nhất để tạo thành một hành tinh to lớn với hào quang từ cỏ cây, đất đá. Nó thanh tịnh vô cùng bởi các ánh sáng hào quang. Và các tuệ linh được sinh ra ở đó, họ muốn cái gì? Họ muốn một ly cà phê, không cần phải đi mua cà phê, không cần phải có máy pha cà phê, không cần phải nước, không cần phải ép cái gì để uống, mà dùng ý chí vận hành các nhóm năng lượng để gì? Để tạo ra cái muốn và thưởng thức cái muốn đó. Nó không như ở thế giới loài người. Sự thanh tịnh từ môi trường, sự muốn mà được thỏa mãn tất cả, nó khiến cho dạng sống tự linh không có mong cầu, không có bám chấp. Họ không hề có mong cầu và bám chấp. Nó thanh tịnh, nó an lạc. Chính vì điều đó, các tuệ linh sướng quá, nên họ không hiểu được sức mạnh của họ, trí tuệ của họ. Họ không biết trong họ như thế nào, cấu trúc như thế nào, các giá trị thông tin trong họ là gì, nó sẽ phản ứng ra sao. Bởi vì một môi trường thanh tịnh được bao bọc, được bảo vệ bởi Ngài rồi. Trong khi Ngài thì được hình thành và phát triển, trưởng thành trong một môi trường khốc liệt của sự đấu tranh, sinh tồn với năng lượng hoại diệt. Thì Ngài thấy cái sự khác biệt đó, nên Ngài muốn và Ngài đã lên kế hoạch tạo ra một cái trái đất, một môi trường tu hành sẽ phải đối ngược hoàn toàn với thiên đường. Thiên đường thanh tịnh thì ở trái đất sẽ không thanh tịnh. Ngược lại là gì? Đau khổ và thống khổ. Môi trường thiên đường muốn mà được thỏa mãn mọi thứ, thì ở trái đất muốn mà không được thỏa mãn. Mọi người nhớ cái câu muốn mà không được thỏa mãn để hiểu rằng thế giới loài người đó là vậy. Mọi người đừng bao giờ ước mong là viên mãn mọi thứ trong cuộc đời. Đừng bao giờ, bởi không bao giờ được. Đây là bản chất của thế giới loài người. Muốn mà không được thỏa mãn. Chắc chắn luôn rồi. Tuyệt đối là như vậy rồi. Mọi người đừng nghĩ có trường hợp ngoại lệ muốn sẽ được thỏa mãn. Không có đâu. Môi trường này là gì? Thống khổ, đau khổ và muốn mà không được thỏa mãn. Mục đích để làm gì ạ? Để gì? Để giải quyết bài toán 3 điều không biết. 3 điều mà phải truy tìm đó là gì? Thấu hiểu chính mình và các tuệ linh khác. Thấu hiểu vạn vật trong vũ trụ. Và thấu hiểu năng lượng hoại diệt. Thì muốn giải được bài toán đó, để tìm ra được cái phương pháp để giúp các tuệ linh trưởng thành. Bởi vì môi trường thanh tịnh kia, các tuệ linh không tự thực hành sản sinh hạt được. Vì không kích nổ được năng lượng hoại diệt. Nên các tuệ linh cực kỳ chậm phát triển. Quá là chậm phát triển so với sự phát triển về trí tuệ của Ngài. Thì Ngài phải tạo ra một môi trường đối lập hoàn toàn. Sau khi Ngài suy tư, quan sát quá trình vận động của cả vũ trụ khi Ngài đã tạo ra này, và của các tuệ linh với những tổn thất của các tuệ linh em bé, với quá trình Ngài sinh ra trưởng thành như thế nào, Ngài thấy nó khác hoàn toàn. Thì Ngài tạo ra một môi trường trái đất
Và để làm điều đó thì Ngài đã trải qua gì ạ? Trải qua 2 lần thử nghiệm trước khi Ngài đưa các tuệ linh hóa thân làm người. Để chắc chắn được rằng cái việc gì? Cái việc trái đất được tạo ra, môi trường tu tập cho con người, cho các tuệ linh xuống, nó phải đảm bảo được gì? Sự sống cho các tuệ linh là một. Phải đảm bảo được các tuệ linh phải sống được ở cái trái đất này. Và cái thứ hai là gì ạ? Sống được là một. Cái thứ hai là phải đảm bảo nguyên tắc là gì? Cuộc đời không có gì ngoài khổ, thống khổ và muốn không được thỏa mãn. Đảm bảo là 2 cái điều đó. Và gì ạ? Và phải thấy được, tức là cái gì ạ? Cái sống được trong sự thống khổ và không được thỏa mãn là cái điều kiện một. Và cái điều kiện thứ hai nữa gì ạ? Là phải thấy được con đường trưởng thành của các tuệ linh. 2 cái điều đó. Thì để đảm bảo 2 cái điều đó thì Ngài đã có 2 cái thử nghiệm trước. 2 cái thử nghiệm. Đó là gì? Cái thử nghiệm đầu tiên, đó là khi Ngài tạo ra các môi trường cho phản ứng về các hạt, để tạo ra một môi trường trái đất với hệ thống thảm thực vật được hình thành. Đó, cây cối được hình thành phát triển. Các điều kiện về khí hậu thì Ngài đã thấy, sau quá trình quan sát Ngài thấy gì ạ? Các cấu trúc vật chất giản đơn là đất đá trong núi, trong thảm thực vật, trong cây cối, nó đã có sự chuyển sinh về mặt bên trong của chúng. Đó là gì ạ? Trong những đất đá, trong những cây cối, nó có những cấu trúc năng lượng phức tạp. Những cấu trúc đó nó giống như là các cấu trúc nguyên tử. Nó tồn tại ở trong vật chất giản đơn. Thông qua sự phát triển khắc nghiệt của môi trường nắng gió khí hậu, của cây cối, của đất đá, thì các cấu trúc năng lượng phức tạp ở bên trong nó thúc đẩy cho quá trình vật chất giản đơn phát triển phân tách tế bào. Và đồng thời quá trình đó nó cho thấy được quá trình các vật chất giản đơn hình thành, gia tăng về số lượng hạt trong cấu trúc của họ. Việc gia tăng về số lượng hạt chính là quá trình phản ứng thông tin nó được gia tăng. Phản ứng thông tin như thế này, mọi người cứ hình dung là gì? Một cái cây nó trổ mầm, quá trình mà nó đối mặt với nắng gió, đối mặt với những khắc nghiệt về thiên nhiên, nhưng quá trình đó nó cứ trổ mầm và nó trưởng thành, nó lớn dần. Thì cái cấu trúc năng lượng phức tạp bên trong cái cây đó, nó mã hóa được cái thông tin. Gió to, bão bùng, nắng gắt. Đó là sự mã hóa thông tin. Quá trình chuyển hóa dinh dưỡng trong cái thân cây đó phản ứng với nước, đất, khí hậu. Nó giúp cho gì ạ? Nó giúp cho cấu trúc năng lượng phức tạp bên trong thân cây nó mã hóa vào. Quá trình mã hóa nó tuy chậm, rất chậm, nhưng nó chứng minh được là gì? Cấu trúc phức tạp bên trong thân cây nó đã thích nghi với môi trường khốc liệt, khắc nghiệt, để nó từng bước nó nạp được thông tin vào bên trong. Và nó gia tăng về cấu trúc của hạt. Khi cấu trúc năng lượng phức tạp kết hợp được ăn trụm bên trong thân cây, đất đá, nó đã phản ứng với môi trường bên ngoài. Và dần dần nó thích nghi để nó phát triển về mặt cấu trúc. Điều này nó cho thấy là cái gì ạ? Ngài nhìn ra rất rõ là nó sẽ phải phát triển được như vậy. Bởi vì sao? Bởi vì trong hang đá tinh thể kỳ diệu mà Ngài gieo trồng những phơm dương để hình thành những đứa bé tuệ linh, thì Ngài cũng đưa từng phôi năng lượng phức tạp an trụ vào trong từng tinh thể đá và được bảo vệ từ Ngài, từ tinh thể đá đó. Và khi Ngài gia cố những cái nhiệt ấm từ năng lượng hoại diệt mà Ngài đã kích nổ, thì phôi âm dương của tuệ linh được chỉnh thành, dẫn đến sản sinh ra em bé tuệ linh. Thì cái thử nghiệm ở môi trường trái đất này, Ngài đã nhìn được cái thành công từ trước rồi. Và thực tế, sau một thời gian dài, khi mà hệ thống thảm thực vật hình thành, phát triển,
Quá trình đó là gì ạ? Một loạt những cái quá trình, tức là quá trình đó nó cho thấy sự thành công rất là kỳ diệu từ nhóm vật chất phức tạp an trụ trong cây cối, đất đá, thảm thực vật. Nó đã chuyển sinh mạnh mẽ. Càng cây cổ thụ nhiều, cấu trúc năng lượng bên trong nó gần như là một linh hồn. Vì sao lại gọi là linh hồn? Bởi vì cấu trúc năng lượng đó nó có được nhiều cái giá trị thông tin trải qua hàng nghìn, hàng triệu, hàng tỷ năm. Nó phản ứng với môi trường bên ngoài, nó mã hóa thông tin. Khi mà thông tin nhiều, nó phản ứng nhiều thì nó tạo thành trí tuệ, khả năng phản ứng. Tuy nhiên đó, cái trí tuệ đó nó vẫn còn giản đơn. Bởi vì sao? Bởi vì cây cối nó không tự di chuyển được. Tức là các cấu trúc năng lượng phức tạp trong thân cây cối, trong đất đá nó không tự di chuyển được. Do đó là quá trình mà nó mã hóa thông tin rất là chậm. Để mọi người hiểu rõ cái việc không tự di chuyển thì nó mã hóa chậm như thế này. Giống như là gì ạ? Một người sinh ra, cả một đời người đứng im một chỗ. Ai mà đến trò chuyện thì mới gọi là có người nói chuyện. Người ta cho cung cấp thông tin gì thì mới biết thông tin đó. So với một người khác là người ta đi khắp cả thế giới, người ta trò chuyện, người ta học tập, thì cái người đi khắp thế giới chứa đựng cả một kho tri thức khổng lồ so với một người đứng im một chỗ không biết cái gì. Nhìn được xung quanh thấy chó gà gì đó nó chạy, nhìn được thấy ai đó la hét, nhìn thấy cái gì thì xung quanh đó thì chỉ biết như vậy thôi. Đó. Thì cây cối nó như vậy. Nhưng nó đã cho thấy được cái sự tiến hóa. Đây gọi là sự chuyển sinh về giá trị thông tin trong cái cấu trúc năng lượng phức tạp ở trong thân cây. Thì điều đó là gì? Ngài đã thấy được và có được cái kết quả thành công rồi. Và đó là căn cứ để Ngài thực hiện một cái kế hoạch tiếp theo. Kế hoạch thử nghiệm tiếp theo đó là gia tăng cái độ nén, độ phức tạp trên cái môi trường tu hành trái đất. Đó là gì? Ngài tạo ra hệ thống muông thú. Tạo ra hệ thống muông thú. Đó, tạo ra hệ thống muông thú. Thì Ngài đã tạo ra từng loài động vật khác nhau, sinh vật, động vật, côn trùng khác nhau hết. Không có chuyện tiến hóa nào cả, không có chuyện tiến hóa. Không bao giờ. Tuyệt đối không có chuyện tiến hóa. Từ đơn bào thành đa bào, động vật lưỡng cư thành động vật trên cạn, không có cái đó, tuyệt đối không nhé, không. Tri thức hai chân lý là tuyệt đối nói không cái điều đó. Mà cách Ngài tạo ra như thế này, Ngài muốn tạo ra một loài gà. Rất đơn giản. Đối với mọi người thì tuyệt đối không làm được. Nhưng đối với Ngài nó đơn giản. Bởi vì Ngài là một vị tuệ linh kỳ diệu nhất, quyền năng nhất, tối thượng nhất. Còn chúng ta là con người. Con người không so sánh được với Ngài. Cách Ngài tạo như thế này. Ngài dùng đến sự vận hành trong trí tuệ của Ngài với cấu trúc nền của toàn bộ vũ trụ để vận hành các nhóm năng lượng giản đơn. Nó là những hạt giản đơn, máy móc khoa học, mắt con người không thể nhìn thấy được. Ngài kết tụ chúng, nó có 5 nhóm. Sau này trong các buổi phân tích về cái đó, mọi người cứ biết là 5 nhóm. 5 nhóm nó kết tụ lại thành một cơn lốc nhỏ, xoáy, cơn xoắn giống như một cái cơn lốc ấy. Nó xoắn nó to, xoáy cái hạt để tạo thành độ nén áp suất ở đấy. Và kết hợp với các nhóm, các cấu trúc năng lượng phức tạp. Ví dụ Ngài muốn tạo ra một đàn gà gồm có con gà trống, gà mái, các quả trứng là những con gà con, thì Ngài cần các cấu trúc năng lượng phức tạp để làm nhiệm vụ đó, để vận hành cái sự sống khi hình thành con gà. Như vậy, con gà mái sẽ có linh hồn bên trong, đó là năng lượng phức tạp. Con gà trống sẽ có
linh hồn bên trong, đó là năng lượng phức tạp. Quả trứng cũng vậy, gà con đã được nở ra rồi cũng vậy. Thì các cấu trúc năng lượng phức tạp đó phải đứng vào vị trí. Và khi đó là Ngài sẽ vận hành sức mạnh của Ngài để các hạt năng lượng giản đơn trong không gian vũ trụ nó kết tụ về. Nó tạo thành từng lốc xoáy đi vào từng cấu trúc phức tạp. Quá trình đó Ngài sẽ dùng trí tuệ của Ngài để mã hóa thông tin, quy ước chức năng nhiệm vụ trong quá trình mà các hạt giản đơn được nén lại để tạo thành các tế bào, tạo thành từng miếng thịt hình hài con gà và hình thành luôn sau khi mà Ngài mã hóa thông tin để quy ước chức năng nhiệm vụ. Con gà trống phải làm gì, nó có khả năng gì, con gà mái phải làm gì, nó có khả năng gì, quả trứng nó có cái gì, nó khả năng là cái gì, gà con là cái gì, khả năng là cái gì. Ngài mã hóa thông tin, Ngài mã hóa thông tin vào. Nên con gà trống nó biết gì? Biết gáy, nó biết đạp mái. Con gà mái có trứng, biết đẻ trứng, biết ấp trứng, biết chăm sóc con. Con gà trống nó biết bảo vệ đàn. Không tự có đâu, mã hóa hết thông tin từ Ngài vào. Duy nhất khi tạo ra từng loài động vật ở trên thế giới này thì Ngài mới dùng cái quyền năng đó. Ví dụ khi Ngài tạo ra một đàn bò, phải có con bò đực, bò cái, bê con. Thì cái quá trình đó là cũng giống như với đàn gà. Các cấu trúc năng lượng phức tạp ở quy mô lớn sẽ vào vị trí đứng. Và Ngài sẽ điều hành các nhóm phức tạp để tạo thành những cơn lốc xoáy an trụ vào. Và Ngài mã hóa các thông tin chức năng để hình thành giống như con người mình tế bào giải trình gen đấy. Đó là các đoạn ADN, mã gen. Nó quy ước chức năng nhiệm vụ. Tim làm gì? Phổi làm gì? Lưỡi, răng nó làm gì? Chân nó làm gì? Mồm nó làm gì? Tất cả đều quy ước chức năng. Đó là tất cả sau đó là gì? Chim muông, cá hay côn trùng hay tất cả các loài vật trên thế giới hình thành dựa trên nguyên lý đó. Và mỗi một loài hình thành đầu tiên Ngài đều phải làm cái nhiệm vụ đó. Và khi đã quy ước chức năng nhiệm vụ rồi thì chúng sẽ tuân theo cái quy ước chức năng nhiệm vụ đó để mà duy trì loài giống, phát triển loài. Tuyệt đối không có sự tiến hóa nào cả. Không. Mà là Ngài tạo ra. Mọi người nhiều người sẽ biết cách đây nhiều năm giới khoa học họ đã chiết xuất được CO2 trong không khí để làm thành thịt. Thành thịt đấy. Mật độ hạt, áp suất là tạo ra được. Khoa học con người còn làm được như vậy mà. Tại sao Ngài không làm được? Nó quá đơn giản với Ngài. Thì khi mà Ngài tạo ra rất nhiều loài thú, và các loài thú đó nó sẽ ở từng nơi kín đáo không để cho các loài khác biết. Mục đích là gì? Là giúp các loài đó nó xây dựng loài, nó tồn tại nhóm với số lượng lớn hơn. Sau đó là chúng sẽ tham gia một cái mặt trận cộng đồng của loài thú là sống trong một cái môi trường thu lành có, thu giữ có. Chúng sẽ sinh tồn trong một môi trường cỏ cây, thảm thực vật với môi trường khắc nghiệt của thiên nhiên. Và nó sẽ biểu hiện ra gì? Các loài thú dữ, các loài thú lành, những con thú yêu thương, chăm sóc, hy sinh để bảo vệ nhau, chăm sóc con cái. Quá trình đó trải qua thời gian dài, Ngài quan sát, Ngài thấy được các cơ chế chuyển sinh của các con thú nó khác nhau. Đó. Thú lành, cấu trúc linh hồn của nó phát triển để nó cân bằng về cấu trúc tỷ lệ hạt âm dương. Thú dữ làm những điều độc ác, giết hại nhau. Đó. Thì cấu trúc của nó mất cân bằng. Thì quá trình đó Ngài thấy các con đường chuyển sinh và Ngài nhìn thấy thành tựu rồi. Cơ chế chuyển sinh. Ngài nhìn thấy rằng là khi mà đưa các tự linh xuống, chắc chắn các tự linh sẽ trưởng thành. Sẽ trưởng thành. Thì khi đó là các tự linh sẽ sẽ truy tìm và giải mã được 3 điều bí mật. Đó là gì? Sự thật, thấu hiểu chính mình và các tự linh khác, thấu hiểu năng lượng hoại diệt và thấu hiểu vạn vật. Chính vì vậy mà Ngài mới
khi mà hai cái thử nghiệm Ngài nhìn thấy thành công, thì Ngài bắt đầu là cải tạo môi trường sống, cải tạo môi trường sống cho trái đất để các tuệ linh xuống làm người phải sống được trong điều kiện khắc nghiệt của muôn thú, của khí hậu, của muốn mà không được thỏa mãn, của một môi trường sống đau khổ và thống khổ. Đó. Để truy tìm được, để thấu hiểu được ba cái bài toán đang cần phải giải. Và Ngài trước khi đưa các tuệ linh xuống, Ngài đã cải tạo môi trường. Mà cải tạo môi trường trái đất là mọi người biết, nhiều loại những hóa thạch của động vật, thú dữ nguy hiểm nó sót lại ở thế giới loài người. Đó là kết quả của quá trình cải tạo. Để một cái môi trường sống đảm bảo là những con người được hình thành không bị hoại diệt bởi những thú dữ nguy hiểm. Thì những cái sự thay đổi về môi trường sống, những cái sự hoại diệt của một số loài để tạo một môi trường sống lý tưởng cho con người, đó là những cái sự hy sinh xét về góc độ loài, mà các loài động vật nó đã trải qua một quá trình nghiên cứu, được Ngài nghiên cứu, thử nghiệm để tạo một môi trường cho con người tu tập. Còn xét về góc độ linh hồn bên trong chúng, thì chúng được sắp xếp để chuyển sinh vào các muôn thú khác, vào một hành trình luân hồi mới. Thế nên ai đó mà nói là Ngài độc ác, Ngài giết các muôn thú, thì đó là một sự bám chấp không có trí tuệ. Một sự bám chấp không có trí tuệ khi cho rằng Thượng Đế Ngài ác quá. Cho rằng việc cải tạo môi trường như vậy là nó nói là Ngài sản sinh hạt âm, thì rất tiếc mọi người không có trí tuệ giác ngộ. Bởi vì khi nói như vậy thì con người bám chấp vào cái thấy mà không biết được, không thấu hiểu được ba loại vật chất trong vũ trụ, không thấu hiểu được ba loại vật chất nương tựa nhau để phát triển, không thấu hiểu được gì khi mà một thân tướng động vật họ phải bỏ lại thân tướng để cấu trúc linh hồn thoát ra khỏi, thì đó là một các kế hoạch tu tập mà Ngài tạo ra. Các linh hồn đó sẽ được luân hồi. Với tâm thế của Ngài, với sự vận hành kỳ diệu của Ngài cho cả một đại cuộc của cả vũ trụ, nó không phải là một sát sinh. Nó không phải là một sát sinh. Mọi người đừng cho rằng Ngài sát sinh nhé. Đừng cho rằng. Nếu ai mà cho rằng Ngài sát sinh thì người đó bám chấp, không hiểu, không biết cái gì. Nó giống như là lấy lòng tiểu nhân để đo lòng quân tử ấy. Nó giống như vậy. Đừng có ý niệm xấu về Ngài. Đừng có hỗn với Ngài. Chừng phải nói thẳng, đừng có hỗn với Ngài. Hỗn nó không mang được, nó không nâng tầm được cái giá trị đạo đức của người đó. Kính trọng, tôn trọng tất cả, nó mới nâng tầm cái giá trị đạo đức. Thấu hiểu nữa. Thì Ngài xây dựng cả một thế giới vũ trụ với 3 nhóm vật chất. Thì trong cái thì ở vị thế của Ngài xây dựng một thân tướng động vật để đưa một linh hồn an trụ vào trải nghiệm một tu hành, hay là gì khiến thân tướng vật chất động vật đó chết đi và cái loài đấy nó tuyệt chủng, thì nó đơn thuần các linh hồn chỉ khoác trên mình một chiếc áo, xong nhiệm vụ rồi. Rất đơn giản. Cũng như những con người, chúng ta thấy là con người, chúng ta cho rằng cái chết nó quá bi ai, nó quá đau khổ. Nhưng đối với Ngài, linh hồn chỉ khoác lên một chiếc áo. Cái việc khoác lên một chiếc áo như vậy, Ngài đã thấy được cái linh hồn bên trong nó thể hiện được cái tính gì, thiện hay ác. Đó là cái
trí tuệ, cái sự vận hành của Ngài để thấu hiểu. Còn chúng ta nhìn nhận ở góc độ là con người nên không có được cái trí tuệ đó. Do đó chúng ta mà so sánh, đó là sự khập khiễng, đó là sự vô minh. Đừng có suy nghĩ tiêu cực về Ngài dù là trong ý nghĩ. Nhiều người cho rằng là cái gì? Chẳng có cái thượng đế nào cả. Chẳng có thượng đế nào sắp xếp để có một đời người cho một con người. Thành phần đó thật sự ngu dốt. Nếu không có Ngài sắp xếp để làm người, thì những cái linh hồn nào đó mà muốn xuống làm người chỉ có làm ếch nhái thôi, chưa chắc làm ếch nhái đâu. Ai sắp xếp? Dù là làm ếch nhái thì cũng phải có người yêu, là ếch cái, ếch đực gì đó. Không sắp xếp thì gặp được ếch nào? Gặp được con nhái nào? Hay là làm trâu bò? Phải có hội đồng, phải có người sắp xếp để còn vận hành. Do đó là gì ạ? Chưa biết, chưa hiểu thì phải tìm tòi. Đừng có phủ nhận Thiên Chúa. Đừng có phủ nhận hội đồng. Rồi tự cao tự đại cho rằng là gì? Thích xuống tu thì xuống tu. Thích làm người thì được làm người. Không có chuyện đó đâu. Ai cho đầu thai mà đầu thai. Muốn được làm người phải được sự đồng ý, được xây dựng từ hội đồng, mà Ngài nào đứng đâu thì mới được làm người. Do đó đừng có tự phụ. Đừng có tự phụ. Đừng có thể hiện cái tính ngu dốt. Bởi không biết gì mà có những lời lẽ xúc phạm đến Ngài. Đừng bao giờ như vậy. Đối với Ngài, Ngài không chấp cái điều đó. Nhưng mà khi truyền tải tri thức thì trường phải nhấn mạnh mọi người. Học cách gì ạ? Có những cái ý nghĩ thiện. Lời nói thiện. Đừng hỗn hào. Thì điều mình gì ạ? Mình thấu hiểu. Nói năng đúng chừng mực. Nó mới thể hiện được cái giá trị đạo đức của bản thân. Bởi khi nói đến Thượng Đế, nói đến Thiên Chúa, những người trong tôn giáo khác nhau phỉ báng cái điều đó. Rồi có những lời nói rất là miệt thị, xúc phạm tôn giáo của nhau. Học tri thức hay chân lý là không được phép điều đó. Không được phép xúc phạm đến bất cứ tôn giáo nào. Đến bất cứ ai. Bất cứ vấn đề gì. Không được phép. Bởi vì đó là cái ngăn ngừa sự cắn xé của những con thú dữ trong tâm trí của người học. Bám chấp mà. Thì đối với vị thế của Ngài là gì? Khi Ngài tạo ra một loài động vật, tức là giống như Ngài may một tấm áo để đưa các linh hồn mặc vào. Khi Ngài thấy loài này cần thiết, loài này không cần thiết nữa, Ngài gỡ bỏ tấm áo để linh hồn mặc tấm áo khác. Nó đơn giản như vậy. Nên là đừng có cho rằng là Ngài sát sinh, Ngài độc ác. Phải luôn dành một cái sự kính trọng, sự tri ân với Ngài. Đấy mới là con người hiểu biết, trí tuệ. Và khi mà gì? Và cái quá trình chuyển sinh của các linh hồn khi an trụ trong động vật đi, nó kỳ diệu ở cái mức là gì? Các động vật nó có sự di chuyển. Đó, nó có sự di chuyển trong không gian lãnh thổ. Nó có sự tương tác phản ứng đạt ở cái mức độ phức tạp hơn là cây cối thảm thực vật khi nó đứng yên. Do đó là các linh hồn nó trưởng thành rất nhanh về mặt mã hóa thông tin. Có linh hồn thì gì ạ? Giết hại chính đồng loại khác thì nó chuyển sinh rất nhanh theo cái hướng hoại diệt. Bởi vì nhiều hạt âm được sinh ra mà hạt dương thì không. Có những linh hồn của thú lành thì nó lại gì?
phát triển một cách cân bằng cả âm dương, vì nó có sự thương yêu, cứu giúp nhau, bảo vệ nhau. Như vậy Ngài đã thấy rõ được cái sự thay đổi khi mà Ngài đã gia tăng cái độ phức tạp, độ nén cho cái môi trường tu hành là gì? Là có sự kết hợp của linh hồn trong các con thú dữ lành. Đó là những cấu trúc năng lượng phức tạp mà được an trụ vào các thân tướng là các con thú. Đó là vật chất phức tạp an trụ trong vật chất giản đơn để nương tựa cùng nhau tồn tại, phát triển. Quá trình đó truy tìm được sự thật, bản chất của vạn vật là các con thú. Nó thể hiện ra được tính thiện, tính ác. Sau này đối với con người gọi là thiện tâm và độc tâm. Đó, và khi Ngài thấy thời cơ đến, Ngài cải tạo môi trường. Và gì? Và Ngài trên thiên đường, Ngài Ngài bắt đầu triệu tập một đại hội thống nhất con đường tu hành ở dưới nhân gian. Ngài tổ chức một cuộc đại hội thống nhất con đường tu hành ở dưới nhân gian. Đó là ở trên thiên đường. Mọi người phải ghi nhớ cái đại hội này. Nó rất quan trọng. Và sau cái đại hội này, nó là một đại hội tập kết nhân loại nữa. Vô cùng quan trọng. Bởi vì đại hội như vậy, mọi người sẽ biết được sứ mệnh của mọi người. Còn đến bây giờ thì mọi người đã biết rồi, cội nguồn rồi. Tức là mọi người là ai rồi. Bên trong mọi người có những tuệ linh hoặc linh hồn. Đến từ đâu ạ? Hành tinh trung tâm, thiên đường đấy ạ. Tây phương cực lạc đấy ạ. Nơi mà mọi người đang khát khao được vãng sanh về đó đấy. Đó, nơi mọi người đang được khát khao vãng sanh về đó. Mọi người là ai này? Đến từ đâu đấy? Quê hương đấy. Bây giờ nhỉ, cái đại hội thống nhất con đường tu hành của các tuệ linh trước khi làm người là một. Và cái đại hội tập kết nhân loại nó sẽ giúp mọi người trả lời được câu hỏi sứ mệnh là gì? Đó. Thì để trước khi mà gì? Sau khi mà ngài xử lý được cái môi trường rồi, môi trường trái đất rồi, nó đạt đến được cái sự an toàn cho các tuệ linh, đảm bảo sống được trong một cái môi trường đau khổ và thống khổ bởi sự khắc nghiệt của môi trường. Và Ngài đã thấy được cái gì ạ? Chắc chắn thành công khi mà các tuệ linh sẽ trưởng thành thông qua hai cái thử nghiệm. Giai đoạn 1 là trên thảm thực vật, giai đoạn 2 là trên muông thú. Thì Ngài thấy được điều đó rồi. Thì Ngài tổ chức một cái đại hội tập kết tuệ linh ở trên thiên đường để Ngài thống nhất con đường tu hành. Và tại cái thời điểm đó, các tuệ linh lũ lượt từ khắp các ngả đường trên thiên đường. Bởi các tuệ linh nhỏ bé đang chơi đùa. Bởi những tuệ linh lớn hơn, họ đến cái điểm đại hội. Điểm đại hội đó là một cái điểm ngoài trời. Không phải trong nơi làm việc của Ngài. Cũng không phải trong ngôi đền của Ngài. Trên đó Ngài có 2 nơi làm việc. Sau này trường sẽ phân tích hơn. Còn mọi người đọc trong sách mọi người biết rồi. Thì tất cả đến nơi mà Ngài tổ chức đại hội thống nhất con đường tu hành cho các tuệ linh ở dưới nhân gian. Thì Ngài ngồi ở một cái bàn. Các tuệ linh quây quần xung quanh rất đông, rất đông. Và lúc đó Ngài mới nhìn tất cả các tuệ linh đã có mặt, trầm ngâm và suy tư. Ngài rất trầm ngâm và suy tư. Không giống như các đại hội của các doanh nghiệp đâu.
Đây là nó là một kế hoạch lớn, một kế hoạch lớn. Vì 2 lần thử nghiệm, Ngài quan sát, Ngài thấy sự khốc liệt của con đường tu hành rồi. Thế giới loài người mà động vật, cây cối nó trải nghiệm. Thế nên Ngài thấy một cái suy tư bên trong Ngài, khi mà nhìn các tuệ linh đang háo hức đứng chờ xung quanh trong cái đại hội thống nhất con đường tu hành. Mọi người biết là Ngài suy tư cái gì không? Trầm ngâm điều gì không ạ? Chắc mọi người không biết đâu. Không biết đâu. Nó giống như một cái suy tư, một cái trầm ngâm suy nghĩ trong suy nghĩ của Ngài là không biết cái bọn này, các con của Ngài, nó xuống nó có làm đấy nên được cơm cháo gì không? Dưới kia khốc liệt thế. Những đứa này nó trên này sung sướng quá. Con vua mà. Con vua. Cái gì cũng được thưởng thức, được bảo vệ, sướng quá. Bây giờ cho nó đi ra một cái môi trường khốc liệt để tu tập, không biết nó có làm nên được cơm cháo gì không? Cái này, cái suy nghĩ này này, mọi người, các bạn mà tâm bệnh nhớ nhá. Trên thiên đường đó, Ngài đã suy nghĩ hộ mọi người rồi. Không biết chúng nó xuống đây, nó có nên cơm nên cháo gì không? Ngài biết mà. Ngài biết bản chất mà. Bởi dưới này nó khốc liệt quá. Mà những con của ông giời trên lý sướng quá, thanh tịnh quá, muốn gì đều được hưởng. Ngài lo chứ. Ngài lo xuống đây chứ. Chúng nó muốn nó không được thỏa mãn mà. Vì môi trường Ngài tạo ra như vậy, muốn mà không được thỏa mãn mà chỉ có thống khổ thôi. Không biết chúng nó có chịu đựng được không? Suy tư lắm, Ngài rất suy tư cái điều đó. Rất suy tư điều đó. Nó cũng giống như mọi người dạy con cái nó trưởng thành, nó đến tuổi đi học ấy, lo lắm. Khi mà cho các con nó đi du học nước ngoài, không biết nó có cơm cháo được không? Nó có học được không hay là gì? Nó nói dối với bố mẹ nó là gì? Con tốt nghiệp rồi. Trong khi tốt nghiệp đâu mà tốt nghiệp, ăn chơi trụy lạc, tốt cái gì, nghiệp cái gì? Ở nhà thì gọi là con ngoan, cứ tưởng con nó ngoan nó sẽ là trò giỏi, nhưng thực tế ở trường học thì trò hư, ngỗ nghịch, ngoan cái gì? Thì Ngài cũng vậy. Sự suy tư, lo lắng những đứa con của mình, liệu xuống đó nó có làm được không? Đấy, mọi người thấy đấy. Khối đứa không làm được. Động tí nó kêu trời. Động tí nó than với cả vãn cái gì. Nó kêu. Đấy, nó còn ngỗ nghịch, nó chửi lại. Nó chửi bố ông giời. Bố ông Phật nó chửi bén. Ngài lường trước tất cả cái điều đó. Yên tâm, Ngài không chấp. Mọi người chửi thì chửi thôi, nhưng mà Ngài không có chấp. Ngài mà chấp thì còn gọi gì là Ngài nữa. Còn chúng ta hiểu thì đừng có mà chửi. Chửi là mất dạy. Chửi là mất dạy. Hỗn. Đó, những bạn tâm bệnh là phải rõ cái đó nhá. Những người mà vô thần cũng phải rõ cái đó. Chưa hiểu rõ thì cứ kiểm soát cái ý nghĩ và cái hành động của mình. Thì Ngài rất là suy tư và trầm ngâm. Và khi một lúc trầm ngâm suy tư sau, Ngài mới nói với tất cả các tuệ linh là gì? Để cứu được tất cả các tuệ linh và vũ trụ, ta phải dùng độc để kích độc. Đó là nguyên văn cái câu mà Ngài nói trong cái đại hội tập kết, đại hội thống nhất con đường tu hành. Đó là đầu tiên. Sau một lúc trầm ngâm suy tư, sau một lúc trầm ngâm suy tư, Ngài phải nói. Đó là một cái câu khẳng định
để cứu được các tuệ linh và vũ trụ. Ta phải dùng độc để kích độc. Sau đó là gì? Ngài mới yêu cầu một bạn tuệ linh nhỏ nhỏ là gì? Đi lấy cho ta những con rắn độc đến đây. Một lúc sau, bạn tuệ linh đó mới mang một cái đĩa to, có những con rắn độc. Và ở trên bàn của ngài có một cái đĩa bột màu trắng. Tiếp đó là ngài cầm một nắm rất nhiều con rắn độc nhỏ thả vào trong đĩa bột màu trắng. Và những con rắn độc đó trườn xuống dưới đĩa bột. Các tuệ linh khác không nhìn thấy những con rắn độc nhỏ ở trên nữa. Và trên cái đĩa các con rắn độc còn lại 2 con. Một con to và một con nhỏ. Sau đó ngài thả chúng xuống dưới mặt đất. Một chút sau, cả con rắn to, rắn độc trườn hết vào những cái bụi cây xung quanh, biến mất. Chúng biến mất. Sau đó ngài mới nhìn vào cái đĩa thức ăn bột, đĩa bột trắng. Ngài nói, hình ảnh đó nó tượng trưng cho trong tất cả các con luôn có độc ẩn bên trong thiện. Hình ảnh đĩa bột thức ăn trắng và những con rắn độc trườn vào trong được ngài nói với các tuệ linh là đó là hình ảnh cho thấy bên trong các con luôn có độc tố ẩn trong thiện tố. Thì khi mọi người sau này học về hạt thì sẽ biết là gì? Độc là gì, thiện là gì? Tức là các tuệ linh và vạn vật luôn có một phôi âm dương để hình thành. Thì hạt dương là thiện, hạt âm là độc tố. Đó, tri thức về sau đã giải mã được cái điều đó. Còn khi cái đại hội đó thì các tuệ linh không biết được cái điều đó. Ngài cũng chưa đạt đến chánh đẳng chánh giác, mà chỉ thấy được độc và thiện thông qua gì? Các nghiên cứu ở dưới trái đất và thấu hiểu về các tuệ linh. Tiếp theo là gì? Ngài mô tả cho mọi người lại cái hình ảnh con rắn độc to ấy, nó trườn ở bụi cây. Ngài nói đó là gì? Là độc tố của loại năng lượng hoại diệt nguy hiểm nhất trong và ngoài vũ trụ. Và ngài nói con rắn nhỏ trườn vào bụi cây là gì? Là độc tố trong tất cả vạn vật. Như vậy, độc tố của những con rắn nhỏ trong đĩa bột thức ăn, nó là độc tố, nó ẩn nấp trong tất cả các tuệ linh mà các tuệ linh không ai biết. Nó có ở trong tất cả mà không biết. Và các tuệ linh cũng không còn thấy độc tố của con rắn độc to nữa. Nó trườn nấp mất rồi. Các tuệ linh cũng không thấy độc tố của con rắn nhỏ. Nó trườn nấp mất rồi. 3 cái biểu tượng đó tượng trưng cho 3 điều mà các tuệ linh không biết. Đó là không thấu hiểu sự thật về, hay gọi bản chất của chính mình và các tuệ linh khác. Không thấu hiểu bản chất của vạn vật. Và không thấu hiểu bản chất của năng lượng hoại diệt. Không thấu hiểu chính mình và mọi người chính là biểu tượng đĩa thức ăn, đĩa bột trắng
có những con rắn độc truyền nấp trong. Không thấu hiểu năng lượng hoại diệt chính là có hình ảnh con rắn độc to. Không thấu hiểu vật chất trong vũ trụ chính là con rắn nhỏ. Nó ẩn nấp hết rồi, không thấu hiểu gì. Do đó, muốn cứu được tất cả các tội linh và vũ trụ thì ta phải dùng độc để kích độc. Đó là câu nói mà Ngài nói trước khi Ngài cho tất cả các tội linh trong cái đại hội đó thấy về các con rắn. Thấu hiểu mình và các tội linh khác chính là độc và thiện đấy. Độc và thiện. Thấu hiểu vạn vật vật chất trong vũ trụ, độc và thiện. Thấu hiểu năng lượng hoại diệt, độc tố của nó và các giá trị. Ngay từ đầu đại hội, Ngài đã phủ đầu một cái câu mà rất là khủng khiếp, nghiêm khắc. Nó mang tính quyết định, không thể nào khác được. Do đó môi trường tu hành là một môi trường phải có độc. Độc gì? Mọi người trong tôn giáo thấy độc của tham sân si đúng không? Học cái đó trong tôn giáo thấy nói vậy. Thì nó mới cho thấy được cái gì ạ? Độc của những từng con người. Mọi người học về tài chính thấy gì? Tiền, đồng tiền nó có giá trị hai mặt. Thiện và ác trong đó. Cái gì cũng có hai mặt. Tức là thiện và độc. Muốn cứu được tất cả các tội linh và vũ trụ, ta phải dùng độc để kích độc. Nếu làm được cái điều đó thì làm sao ạ? Thì các tội linh sẽ trả lời được ba cái điều phải truy tìm ở thế giới loài người. Thấu hiểu độc của chính mình, thiện của chính mình. Thấu hiểu độc và thiện của vạn vật. Thấu hiểu độc, thiện, độc và giá trị của năng lượng hoại diệt. Để làm được điều đó thì các tội linh phải sống trong 4 hình tướng đạo ở thế giới loài người. Trong đại hội đó Ngài đã nói vậy. Phải sống ở trong 4 hình tướng đạo ở thế giới loài người. Thì nó mới có cái gì ạ? Tất cả các kịch bản để kích độc tố, thông qua độc tố, gọi là lấy độc kích độc. Nó mới thể hiện ra được bản chất của con người, của linh hồn bên trong. Nhưng nhiều anh chị đừng có cho rằng là tôi kích độc của người khác là giúp họ. Đó là ngu dốt khi nói như vậy. Lấy độc để kích độc, để cứu tội linh và vạn vật. Câu đó chỉ có Ngài mới nói được. Còn đừng có ai đó nói là gì. Tôi lấy độc để một cái gì đó ra, tôi kích độc của người khác. Đó là ngu dốt, vô minh cực độ. Con người không thể nói thế được. Biết cái gì mà nói. Biết độc của mình chưa? Thiện của mình ở đâu không? Không được phép nói như thế. Cái đó chỉ có Ngài mới nói được. Ngài tạo ra cuộc chơi này, tạo ra môi trường, một cái trường học trái đất này. Con người chúng ta phải nhìn nhận vào cái điểm yếu, cái tật xấu, cái độc của chúng ta mà loại bỏ. Chứ không phải thấy độc của chúng ta rồi đổ lỗi cho ai đó. Không phải thấy độc của chúng ta rồi để biến cái độc thành cái thiện, thành một cái sự mang ơn, ban phát ân huệ cho ai đó để bảo tôi giúp họ kích độc. Nếu như vậy nó rất là vô minh, rất là ngu dốt.
Bởi vì sau này sẽ có một bài để phân tích cái điều đó, để mọi người đừng có kích động của nhau. Kích động của nhau chỉ có chết thôi. Chỉ có chết thôi. Ngài lấy độc để kích độc để cứu tất cả các tự linh và vạn vật vũ trụ. Và Ngài tạo ra môi trường tu hành ở trái đất với 4 hình tướng đạo mà các tự linh sẽ phải sống trong 4 hình tướng đó. Thì khi đó các tự linh mới thấy được độc của mình, thấy được độc của mọi người. Nó ẩn nấp trong thiện tố, trong thiện tâm. Khi mọi người sống với nhau trong 4 hình tướng của đạo, tương tác đầy đủ trong 4 hình tướng của đạo, độc tố của mọi người sẽ được bộc phát ra, thiện tố cũng được bộc phát ra. Khi đó mọi người sẽ thấy được độc tố của vạn vật và sẽ thấy được cái sự tham gia của con rắn độc to nhất là gì? Độc có năng lượng hoại diệt và giá trị của nó. Phải 4 hình tướng đạo. 4 hình tướng đạo. Phải 4 hình tướng đạo. Tức là trong cái đại hội thống nhất con đường tu hành, Ngài nhấn mạnh cái việc Ngài phải lấy độc kích độc để cứu toàn bộ tuệ linh và vũ trụ. Thông qua việc các tuệ linh sẽ phải sống trong 4 hình tướng đạo ở thế giới loài người. Mọi người cố gắng ghi nhớ cái điều đó. Nó là cái giá trị cốt lõi để đắc được đạo hợp nhất của vũ trụ. Đắc được đạo viên mãn, giác ngộ viên mãn, hay còn gọi là chánh đẳng chánh giác. Thấu hiểu triệt để và thực hành con đường chuyển sinh viên mãn khi đã chuyển hóa được phôi âm dương. Cái đại hội thống nhất con đường tu hành nó thể hiện rõ hai ý chính. Đó là Ngài lấy độc để kích độc của tất cả các tuệ linh, vạn vật và cả năng lượng hoại diệt. Từ đó Ngài sẽ thấu hiểu và các tuệ linh sẽ thấu hiểu, con người thấu hiểu bản chất của chính mình, mọi người, tuệ linh khác, bản chất của vạn vật và bản chất của năng lượng hoại diệt. Trong đó gồm có độc tố và thiện tố của chính mình, mọi người, vạn vật, năng lượng hoại diệt. Và phải thông qua 4 hình tướng đạo ở thế giới loài người mới có môi trường, mới có đủ kịch bản để thấu hiểu được điều đó. Phải đủ 4 hình tướng đạo thì mới thấu hiểu được. Còn ai đó mà sợ độc tố, ai đó sợ đau khổ, sợ sự tổn thương, thì không bao giờ thấu hiểu được chính mình, mọi người. Và sẽ không bao giờ được cứu rỗi. Bởi vì phải kích bỏ được độc ra. Và muốn kích bỏ được độc ra thì phải gì? Sống trong 4 hình tướng đạo ở thế giới loài người. Nó là phải như vậy. Do đó từ cái đại hội này mọi người có thể thấy là gì? Một ai đó từ bỏ vợ, bỏ chồng, bỏ con để đi tìm một cái sự giác ngộ nào đó, gọi là thanh tịnh nào đó, an lạc nào đó, thì đó không phải là cái con đường để loại bỏ độc tố. Có phản ứng với nhau đâu mà có độc, mà biết độc, biết thiện. Ẩn tu, không vợ không con, không chồng không con, không có gánh vác như ai 4 hình tướng đạo, lấy gì tương tác mà biết, mà thấu hiểu độc của mình, thiện của mình. Ẩn tu thì thà rằng hãy là những đứa trẻ ở trên thiên đường đi, cho nó thanh tịnh, cho nó an lạc.
tu thiền định, ẩn tu niệm để làm gì? Để an lạc cái gì? An lạc thì đừng làm người. An lạc thì đừng làm người. Để không vướng phiền, vướng bận. Để không đau khổ. Ở thế giới loài người thì đừng có làm người. Làm người thì phải sống cho 4 hình tướng đạo. Thì nó mới là một kịch bản hoàn hảo để độc kích độc. Thì từ đó mỗi người mới thấu hiểu được gì ạ? Thiện và độc của chính mình, của mọi người, vạn vật và năng lượng hoại diệt. Do đó là gì? Cái hình ảnh của đại hội này, đại hội thống nhất con đường tu hành, mọi người phải biết là gì? Đừng có ích kỷ ở thế giới loài người khi đi tìm một phương pháp tu tập, một tôn giáo nào đó mà không gánh vác trên vai 4 hình tướng đạo, bởi vì đó không phải là con đường để giác ngộ. Còn tại sao nó giác ngộ được? Bởi 4 hình tướng đạo trong các bài sau cho cái phân tích. Mọi người lìa xa tất cả những cái giả tướng để nó giúp mọi người có được áp lực độ nén, có được sự thống khổ, đau khổ để biết được độc của mình là thiện của mình. Rời xa rồi thì lấy đâu có môi trường, chất xúc tác để thấy được bản chất của mình. Mọi người tìm kiếm những cái nơi mà gì ạ? Thanh tịnh, ẩn sâu, ẩn tu. Trong các tôn giáo hay có quan điểm nào đó. Để tìm về sự an lạc trong tâm thức. Có hiểu tâm là gì không ạ? Bài trước rồi. Là cấu trúc linh hồn. Nó có cấu trúc, nó tỷ lệ hạt. Hạt âm, hạt dương. Không phản ứng thông tin trong tất cả các kịch bản để biết được thấu hiểu chính mình, độc thiện, ép bỏ độc, sản sinh hạt dương để cấu trúc hạt nó gia tăng số lượng và chất lượng. Thì trưởng thành ở đâu? Không có cái chuyện đắc được đạo đâu. Hoang tưởng và mộng mơ việc đắc đạo. Đó, cái hình ảnh và nội dung của đại hội thống nhất con đường tu hành nó là như vậy. Mọi người cố gắng nhớ, để thấy là gì? Cuộc đời này thống khổ và thống khổ. 4 hình tướng đạo. Lấy độc kích độc. Việc lấy độc kích độc là của Ngài. Ngài tạo ra các kịch bản, các hệ thống cây nhân quả của từng người để giúp mọi người nhìn thấy độc của mình, thiện của mình, thấy của nhau, của vạn vật. Cũng như ở Việt Nam mình có câu: đến lúc chia tiền mới biết mặt nhau. Lúc đó mới thấy được con người lòng tham, ích kỷ. Và cái lúc nghèo khó thì mới biết mặt nhau. Vậy thông qua cái đồng tiền nó có độc, nó có thiện. Thông qua cái hoàn cảnh nghèo nó có độc, có thiện. Thì những phản ứng với các con người xung quanh nó hiện hữu hết ra độc và thiện của từng người. Đó. Trong các kịch bản 4 hình tướng đạo. Cũng như là gì? Mọi người mới kết hôn thì anh yêu em yêu anh, đầu bạc răng long. Úi trời, long cái gì? Răng vẫn còn cứng thì nó vừa thấy thằng khác mắt nó sáng quắc lên rồi. Nó vừa thấy đứa khác mắt nó sáng rồi. Chung thủy ở đâu? Thì đó, người khác, nhan sắc của người khác, tiền tài của người khác, nó kích độc cho cặp vợ chồng. Để gì? Để con người thấy độc của mình, thiện của mình. Thế bây giờ không lấy chồng lấy vợ thì cái điều gì xảy ra? Có cái gì để kích độc không? Mọi người đừng cho rằng là gì? Bốc xả. Cả dục vọng là giác ngộ. Không giác ngộ đâu. Linh hồn bên trong dở hơi.
sóng thông tin mất kiểm soát. Vì sao? Vì Ngài đã tạo ra con người chứa đựng các chức năng nhiệm vụ, được mã hóa thông tin để xây dựng nhân loại, phát triển nhân loại, môi trường tu hành. Bây giờ đi ngược cái điều đó thì linh hồn sẽ bị nhiễu sóng thông tin hỏng. Đó là Đại hội thống nhất con đường tu hành. Sau khi Đại hội thống nhất con đường tu hành rồi thì Ngài mới chọn lựa các tuệ linh xung phong xuống làm người. Trong đó có những tuệ linh gọi là lớn nhất. Lớn nhất thì vẫn là các em bé tuệ linh thôi. Nhưng em bé nó có nhiều kiểu em bé. Lớn hơn 1 cm cũng là lớn hơn. Mà em bé mới sinh ra vẫn là em bé. Tức là Ngài chọn ra những em bé tuệ linh lớn nhất, có khả năng sức mạnh lớn nhất để bắt đầu một con đường tu hành. Trong đó là gì? Sau khi mà các tuệ linh rất là háo hức, sau cái đại hội đó là các tuệ linh là gì? Được ưu tiên xung phong. Nhưng mà gì? Ngài vẫn phải chọn những tuệ linh ưu tú, lớn nhất thôi, để cho một cái hành trình làm người. Bởi vì không phải là bé lót chất xuống mà làm người được đâu. Phải đủ điều kiện. Cũng giống như là gì? Không phải chúng ta thì thấy con này chúng ta 3 tuổi đã nhét nó vào lớp 1 nó đi học. Học thế nào được với độ 3 tuổi? Phải 5-6 tuổi, 6 tuổi, thậm chí 7 tuổi. Thì đây thế thôi. Để mà các tuệ linh xuống làm người thì Ngài phải thấy chúng nó đủ phản ứng thông tin. Nhưng không xuống chúng nó thành ngơ ngác ở thế giới loài người, không biết cái gì. Thì sẽ phải xem gì ạ? Xem các giá trị thông tin trong chúng có đủ đảm bảo làm người không. Đó thì vẫn là phải có một lớp tiên phong, cũng như là lớp tuệ linh tiên phong ấy, cũng như là Ngài cũng phải xem xét. Sau đó là gì ạ? Ngài bắt đầu là tổ chức một cái đại hội tập kết nhân loại ở dưới trái đất, sau khi Ngài đã cải tạo môi trường xong rồi. Do đó, ở trái đất xuất hiện nhiều điểm tập kết nhân loại. Nó gồm có ở những điểm như là ven sông, ven rừng núi, ven biển. Nhiều điểm lắm, thưa bà con ạ. Chứ không phải mỗi Eva và Adam đâu. Phải có nhiều điểm thì nó mới có sự đa dạng về chủng tộc, để nó hình thành bộ tộc, bộ lạc, các dòng tộc khác nhau. Thì cái quá trình là gì? Quá trình mà phát triển từng thế hệ nó mới không bị biến đổi, nó mới không bị, trong ai học y học đi, sinh học, mọi người nếu mà kết hôn cận huyết, sau một vài đời con cái nó có những cái vấn đề thì loài người cũng diệt vong luôn. Nhưng ở đây không, Ngài không làm cái điều đó, mà Ngài tạo ra nhiều điểm tập kết nhân loại, gồm có những ven sông, ven núi, ven biển, đồng bằng, ven rừng, rất nhiều điểm. Và mỗi một điểm ở cái điểm tập kết đó thì sẽ có nhiều hơn 4 hộ gia đình. Mỗi một hộ gia đình gồm có 4 tuệ linh hóa thân thành. Gồm một tuệ linh sẽ làm nhiệm vụ người mẹ, người bố, người con gái, người con trai, 2 đứa bé nhỏ đấy. Có sẵn rồi. Thì từ cái câu chuyện mà Ngài tạo ra các loài động vật, khi tạo ra một loài mới thì Ngài mới dùng cái quyền năng đó. Có con người cũng vậy, kể cả sau này cũng vậy. Thì mọi người thấy là gì? Không có cái câu chuyện nào trứng có trước hay gà có trước, hay là con có trước, bố mẹ có trước, hay là bố mẹ có sau con. Chẳng có trước, chẳng có sau, song song một lúc thời điểm luôn. Thì tại các điểm tập kết nhân loại, tại các điểm đó thì Ngài sẽ phải làm từng điểm một mà. Ngài mất rất nhiều thời gian để xử lý từng điểm. Mỗi một điểm Ngài sẽ triệu tập tất cả mung thú xung quanh đó lũ lượt đến, thu giữ cũng được Ngài kiểm soát hết. Chúng không dám hầm hừ
ăn thịt thú lành cũng không dám tấn công con người đâu. Chúng ngoan như cún con hết luôn trước sức mạnh của Ngài. Thế nên mọi người, ai mà ngỗ ngược chửi Thiên Chúa chửi Phật đi, tưởng mọi người oai mà, tưởng giỏi mà. Khi gặp Ngài ấy, đi trở về gặp Ngài ấy, cũng ngoan như cún con. Thì tại sao mình về mình gặp Ngài không hãnh diện, không tự hào kiểu như đứa con đi xa? Sướng hạnh phúc về được gặp Ngài, được ôm Ngài. Sao không muốn như thế đi? Thì phải sống ở đời, phải là người tốt. Làm được điều tốt thì về nó mới có cảm xúc đó. Chứ sống ở loài người độc ác, dã man, bậy bạ, chửi bậy, chửi tục, thì xúc phạm cả Ngài. Thì về chẳng ngoan như cún. Về là phải gì? Chạy thật xa mạnh. Ui giời, chạy như con vận động viên chạy. Cha, father, my father. Không ôm lấy cái gì? Cái vòng tay hạnh phúc và sung sướng. Đấy nó mới sướng. Sống đi về gặp Ngài cứ tủi hủi, mặt cứ chê cúi ở sau. Nhục nhã lắm. Không, trường phải nói như thế để kích thích cái gì ạ? Cái thiện tâm mỗi người. Có thể nhiều đời nhiều kiếp mình sống nó tủi nhục rồi, bây giờ phải hãnh diện đấy. Xứng đáng làm người đi. Xứng đáng được cho đi học đúng ở trái đất này học này. Các tự linh được sống đây học mà. Phải xứng đáng được đi ăn học. Đi ăn học mà lại ngỗ ngược. Thì phải học giỏi. Thành người tốt thì về nó mới sướng. Đó thì tại các điểm tập kết là gì? Các thú dữ, thú lành nó lũ lượt, kể cả rắn chăn, bò, hổ nó cứ đến. Và ở cái vòng tròn xung quanh, ở một cái vòng tròn khoảng không giữa, Ngài đứng ở giữa. Ít nhất 4 điểm xung quanh 4 hộ gia đình. Gồm có 4 tuệ linh đứng sẵn rồi. Nhiều hơn 4 có. Có những điểm nhiều hơn 4 hộ gia đình. Có những điểm chỉ 4 hộ thôi. Người cha, lúc đó là chưa, lúc đó là 4 tuệ linh đứng sẵn trong một cái vai gia đình, một gia đình có 4 tuệ linh. 4. Nếu điểm đó 4 hộ gia đình thì sẽ có 16 tuệ linh. 5 hộ gia đình thì 20 tuệ linh. Các vị đứng sẵn. Và Ngài đứng ở giữa, Ngài bắt đầu dùng đến quyền năng của Ngài để vận hành tất cả các loại hạt giản đơn cần thiết để cấu tạo thành từng tế bào, từng đoạn mã gen. Và các dòng năng lượng nó được di chuyển từ trong không gian vũ trụ kéo đến. Nó như một cơn lốc xoáy đa sắc màu. Bởi vì hạt là màu khác nhau. Bay từ trên xuống, phủ kín từng tuệ linh đứng ở đó. Ngài dùng quyền năng và ý chí của Ngài, trí tuệ của Ngài để mã hóa thông tin trong các hạt, sắp xếp theo từng cấu trúc, tạo thành từng mã gen khác nhau. Nhóm hạt nào cấu tạo thành tim làm gì, Ngài phải mã hóa thông tin. Phổi làm gì sẽ phải mã hóa thông tin. Mũi làm gì, mắt làm gì, tất cả tóc tai mọi thứ làm gì Ngài mã hóa thông tin. Ngài làm việc quá đẳng cấp. Mã hóa như vậy. Một lúc sau thì wow, người phụ nữ với thân hình đẹp, mái tóc dài, nét mặt dịu dàng. Người nam giới, tức là người chồng, vẻ hình hài cứng cỏi, mạnh mẽ. Và 2 đứa bé nhỏ, ui đáng yêu quá. Đứa nam, đứa nữ. Xong rồi các hộ gia đình, xong rồi. Lúc đó thì chưa có cái gì để mặc cả. Sau này các vị sẽ phải tự kiếm cái mặc. Lúc đó là chẳng ai ngại đâu, không có ngại ngùng gì cả. Chẳng có cái gì mà ngại cả. Thì Ngài mã hóa thì người phụ nữ có những cái thiên chức gì mọi người biết rồi, làm mẹ. Thì phải có trứng. Người nam giới làm chồng thì phải có gì? Có tinh trùng, các chức năng nhiệm vụ. Ngài mã hóa tế bào hết. Chứ chẳng có cái tiến hóa đâu cả.
Từ đơn bào đến đa bào gì cả. Ngài tạo ra. Cái này nó rất bình thường với Ngài, chẳng có cái gì khó cả. Đó, khi Ngài tạo ra rồi, sau rồi Ngài bắt đầu mới đưa ra 4 điều răn dạy. 4 điều răn dạy. Ngài nhìn vào các hộ gia đình và tất cả muông thú đó, Ngài nói với họ rằng: ta đưa các con xuống đây bằng chân tâm. Mọi người có thể hiểu chân tâm chính là thiện tâm. Ta đưa các con xuống đây bằng chân tâm thì về cũng phải bằng chân tâm. Cái câu này nhé, cái câu này đầu tiên đấy, sau này mọi người đọc ở cái phần mà hành tinh trung chuyển, thì từ đó mà Ngài sẽ sắp xếp là gì? Các tự linh mà được nghỉ ngơi sau một kiếp người có thể là về hành tinh trung tâm, nhưng với điều kiện là phải thánh thiện, mà không thì về địa ngục, về hành tinh trung chuyển. Đó, thì cái câu đó nó đã thể hiện ngay từ ban đầu rồi. Ta đưa các ngươi xuống đây bằng chân tâm thì về cũng phải bằng chân tâm. Đó là điều đầu tiên. Từ điều này mọi người phải tôi luyện cho mình luôn luôn làm việc thiện, chứ không có cửa để về. Sẽ luân hồi dài ở trái đất này. Mọi người không tin là có luân hồi thì kệ mọi người. Ngài cũng mặc kệ, cứ luân hồi đấy, cho chừa cái tội không tin. Luân hồi là luân hồi, tin hay không quan tâm gì, vẫn phải luân hồi, chết rồi thì tin. Ngài đâu cần khi làm thân đứng con người, các hành vi ngỗ ngược không tin của con người làm ảnh hưởng kế hoạch của Ngài, không có chuyện đó đâu. Tin hay không kệ, khổ đau kệ, vì tội không tin, cứ cho trải nghiệm khổ đau đi rồi sẽ tin. Cuộc đời đó là vậy mà. Đó là điều thứ nhất. Điều thứ hai, Ngài nhìn vào vẫn là các hộ gia đình đó. Ngài nói là gì? Ta giao sứ mệnh cho các ngươi phải gả con cái cho nhau để chúng lập gia đình, sinh con cái và phát triển nhân loại. Tức là gì ạ? Để có 4 hình tướng đạo thì phải có con, phải sinh con, lập gia đình để nó phát triển nhân loại. Thế bây giờ mọi người bỏ đi tu hết thì đứa nào để đứa nào lập gia đình ạ? Mọi người không chịu lấy vợ, không chịu lấy chồng bởi vì nhìn thấy cái hoàn cảnh bế tắc của những đôi có gia đình, rồi sợ không lấy thì ai lấy. Lại khôn thế, cứ thích sống một mình, sống ích kỷ. Phải gì ạ? Gả con cái cho nhau. Thì tức là phải tạo ra một cái xã hội mà phải có gì? Kết hôn của các bạn trẻ khi đến tuổi để sinh con và gì? Chúng phát triển nhân loại. Đấy là gì? Điều răn dạy đấy ạ. Phải muốn sinh con thì phải có bạn đời. Không nhẽ tự sinh à? Tự sinh thì còn kịch bản nào mà ép đầu kích thiện nữa? Làm gì có kịch bản để mà hiểu mình nữa. Cuộc đời này luôn luôn là đau khổ và thống khổ thôi. Điều thứ ba Ngài dặn dạy. Điều thứ ba, Ngài nhìn vào cả muông thú nữa. Và Ngài nói với các hộ gia đình là gì? Ta giao sứ mệnh cho các ngươi phải thuần hóa muông thú để chúng cũng trở thành người tu hành. Tức là thành người đấy. Ngài giao sứ mệnh thuần hóa, chứ không bảo mọi người là gì ta giao sứ mệnh cho các con cứ thịt chúng mà ăn à. Không có đâu. Thuần hóa. Thuần hóa thông qua hình thức chăn nuôi, đối xử. Đó là tạo một cái môi trường cho linh hồn muông thú nó học được cái tập tính con người, nó học được cách đối nhân xử thế của con người,
Ví dụ một đàn thú nó nhìn thấy một đàn heo đi, hay đàn chó đi, nó nhìn thấy ông chủ bà chủ suốt ngày chửi nhau, nó bảo ồ nhà kia giống mình nhỉ, cũng hay sủa gâu gâu. Nó học cái gì? Nó cần học cái tính người, là cái cách để yêu thương nhau, quan tâm chăm sóc nhau ấy. Thế nên là gì? Con người hành động như thế nào, động vật nó học được. Nó học để nó trưởng thành. Nó học để nó trưởng thành. Cây cối xung quanh nhà mọi người trồng ấy, nó sẽ nạp được cái thông tin mà cái cách mọi người, cảm xúc của mọi người, cách tương tác của mọi người trong cuộc sống. Nó học được hết. Nó mã hóa thông tin bằng sóng. Thì động vật nó vậy. Thế Ngài mới yêu cầu là gì? Ta giao sứ mệnh cho các ngươi phải thuần hóa muông thú để chúng cũng trở thành người tu hành. Vì sao Ngài phải kèm thêm cả, bắt các tội linh xuống đây phải kèm cặp dạy dỗ cho muông thú? Vì có muông thú thì Ngài mới thấy được con đường chuyển sinh để giúp tội linh làm người. Vì muông thú, tất cả vạn vật đều là phân tách từ hạt của Ngài mà ra, đều là con dân của Ngài hết. Nên là Ngài có tình yêu thương và bình đẳng. Đều có tính bình đẳng và tình yêu thương từ Ngài. Đó là điều thứ ba. Và điều thứ tư là điều quan trọng. Các con sẽ phải trải qua tất cả các kiếp nạn khổ đau trong nhiều kiếp tu hành thế giới loài người, để chuyển hóa cái phôi năng lượng âm dương thành bộ lọc năng lượng. Đó. Tức là cái điều 4 này chính là đắc được đạo hợp nhất của vũ trụ, hay gọi là giác ngộ viên mãn. Bởi vì chỉ khi làm được cái điều đó thì mới thấu hiểu tất cả 3 điều bí mật rồi, và mới gì ạ? Kích nổ được năng lượng hoại diệt để bảo vệ, phát triển chính bản thân mình trong sự bất tử, và giúp Ngài vận hành, xây dựng, vận hành, phát triển vạn vật vũ trụ. Đó, điều thứ 4 này mới là hoàn thành con đường tu hành trở về. Còn nếu chưa đạt được thì còn phải luân hồi nhé. Còn phải luân hồi ở dưới nhân gian. Còn phải luân hồi. Và một điều thứ 5 là Ngài gợi ý thôi. Ngài gợi ý, Ngài đưa ra gợi ý là gì? Ta gợi ý cho các con, hãy truy tìm. Đó. Tức là Ngài ý là gì? Để đạt đến sự giác ngộ viên mãn, hay còn gọi là để đắc được đạo hợp nhất của vũ trụ, hay còn gọi là gì? Là để chuyển hóa được phôi năng lượng âm dương thành bộ lọc năng lượng. Thì các con phải truy tìm chân lý vạn vật trong các khổ đau kiếp nạn, và sau đó giác ngộ chúng. Và sau đó giác ngộ chúng. Tức là gì ạ? Phải truy tìm chân lý vạn vật trong tất cả các khổ đau kiếp nạn và giác ngộ chúng. Giác ngộ không phải là ồ tôi hiểu rồi, tôi biết rồi là giác ngộ đâu. Không hề. Nó không đơn giản thế đâu. Truy tìm chân lý vạn vật là gì? Là thấu hiểu quá khứ, hiện tại, tương lai. Thấu hiểu bản chất, thấu hiểu cơ chế chuyển sinh trong vạn vật, trong các khổ đau kiếp nạn. Đó là trong vạn vật, sự việc, hiện tượng. Và phải giác ngộ chúng. Thì giác ngộ đây là gì? Đầu tiên là phải thấu hiểu chân lý vạn vật và phải giác ngộ. Giác ngộ là gì? Ép độc kích thiện đạt đến sự giác ngộ viên mãn. Không dễ đâu. Chứ không phải tôi đọc được một cuốn sách, tôi đọc được một tri thức, tôi giác ngộ rồi. Xong rồi bảo tôi thiền, tôi ngộ rồi. Không có. Nó phải thể hiện thành cái hành động sản sinh hạt để đảm bảo để đủ lượng và chất. Số lượng và chất lượng trong hạt thì mới gọi là giác ngộ. Thì mới chuyển hóa được bộ lọc. Thì mới được trở về. Đó, chứ không đơn giản. Đó là gì ạ? 4 lời răn dạy của Ngài. Sau đó thì Ngài cứ triển khai từng điểm. Đó. Và cái việc mà Ngài tạo ra từng con người với cái việc mã hóa thông tin có sẵn trong tất cả con người. Người con sẽ phải làm gì? Nghe lời cha mẹ này. Đấy, học hành này, lắng nghe này. Xong rồi thì người mẹ có cái chức năng gì, người chồng có chức năng gì, tất cả được mã hóa trước.
Và sau đó nó cứ thế thì được truyền lại những cái chức năng nhiệm vụ đó qua cái tấm gương của cha mẹ, của những cái thế hệ đi trước. Đó. Thông qua những lời răn dạy đó, nó thấm, nó dần dần nó được mã hóa vào trong, qua từng đời, từng thế hệ con người. Và cái gì ạ? Cái tập kết nhân loại, đại hội tập kết nhân loại như vậy, nó mới là nguồn gốc để hình thành các bộ tộc, bộ lạc, các chủng tộc, sắc tộc sau này. Và nó mới đảm bảo cái gì ạ? Cái sức khỏe của con người nó không bị chi phối bởi quan hệ huyết thống, nếu chỉ có hai người xuống nhiệm vụ ban đầu là gì? Là gây dựng nhân loại. Ví dụ hai người xuống nhiệm vụ ban đầu xây dựng làm nhân loại, họ kết hôn với nhau, họ đẻ con. Vậy con họ lấy ai ạ? Con họ lấy ai để đẻ tiếp? Đẻ tiếp rồi thì lấy ai để đẻ tiếp ạ? Đó. Ở đây là Ngài đã tạo ra rất nhiều điểm. Mỗi điểm cái gì ạ? Đấy, rất nhiều hộ gia đình. Đó là nguồn gốc của gì? Bộ tộc, bộ lạc. Và nó giải quyết bài toán là không có cái chuyện xảy ra vấn đề về sức khỏe trong cái việc là quan hệ huyết thống. Ngài cực kỳ trí tuệ. Đó là nguồn gốc. Nguồn gốc của con người. Thì đến kết thúc đại hội rồi. Kết thúc đại hội tổng kết nhân loại rồi. Mọi người thấy sao? Sứ mệnh của mọi người là gì? Sứ mệnh của mọi người là gì ạ? Mọi người biết được sứ mệnh của mình chưa ạ? Có phải mọi người đi đến nhà thờ, đến chùa để cầu xin không? Đấy có phải sứ mệnh không? Có phải sứ mệnh của mọi người là làm giàu không? Hay sứ mệnh của mọi người là nghỉ hưu sớm rồi hưởng tuổi già không? Hay sứ mệnh của mọi người là gì? Em phải chữa bệnh cho em khỏi. Đời em quý nhất là khỏi không mang bệnh. Đấy có phải sứ mệnh không ạ? Hay sứ mệnh của mọi người có phải là làm quan, có địa vị để đe nẹt người dân không? Để đàn áp dân chúng không? Để đưa ra những cái chính sách dở hơi gây tổn hại đến người dân không ạ? Thỏa mãn cái ích kỷ cho một thế lực, một nhóm lợi ích không? Sứ mệnh là gì? Thuần hóa muôn thú, xây dựng nhân loại, truy tìm chân lý vạn vật và giác ngộ chúng thông qua tất cả các khổ đau kiếp nạn. Đó là sứ mệnh. Hay nói nhanh nhất là gì? Sứ mệnh là gì? Thấu hiểu 3 điều bí mật. Sống trong 4 hình tướng đạo để giác ngộ và chuyển hóa phôi năng lượng âm dương thành bộ lọc năng lượng. Đó là sứ mệnh. Đó là sứ mệnh chung xuyên suốt cho rất nhiều kiếp tu hành, cho đến khi đắc được đạo hợp nhất thì thôi. Thì trong đó để đắc được đạo hợp nhất thì gì? Thấu hiểu và hành thiện. Muốn hành được thiện thì phải bỏ bám chấp như buổi 1 trường nói rồi. Phải thấu hiểu gì ạ? Tam hợp nhân, tam hợp tuệ linh. Thấu hiểu cái cội nguồn rồi, nguồn gốc rồi. Ta là ai? Ta đến từ đâu? Sứ mệnh của ta là gì? Còn tất cả những cái bệnh tật đó là quá trình biểu hiện bởi những lối sống trong quá khứ. Tâm bệnh thể hiện cho gì? Những hạt năng lượng âm độc hại đã được sản sinh ra trong các kiếp quá khứ. Nó là những con rắn độc nó trỗi dậy, nó gây tổn hại, tổn thương đến mọi người. Bây giờ muốn cứu được mình, muốn chữa được bệnh, phải học hiểu. Hiểu để không thể hiện từ lời nói, từ ý nghĩ đến lời nói, hành động, gây tổn hại đến người khác. Thay vào đó là gì ạ? Chạy đua với thời gian. Giúp người là cứu mình, giúp người là cứu mình, giúp người là cứu mình. Đó là những nội dung của buổi hôm nay. Và trong những buổi sau nữa, có những cái nội dung nó sẽ phải lại liên quan đến gì ạ? Cái đại hội tập kết nhân loại, thì trường vẫn có thể phải dùng đến hình ảnh đó để nhấn mạnh cho mọi người hiểu. Bởi vì cũng là đại hội tập kết nhân loại như vậy,
nhưng nó chứa được rất nhiều những cái giá trị tri thức trong đó mà buổi hôm nay trường cũng không thể nói hết được. Bởi vì trọng tâm là gì? Chủ đề của hôm nay là gì? Là cội nguồn nhân loại, để mọi người hiểu được chúng ta là ai, đó, ta đến từ đâu và nhiệm vụ của ta là gì, sứ mệnh đấy. Thì mọi người thấy rồi, Ngài không phạt mọi người, không phạt ai cả, không trừng phạt ai cả. Mọi người đến từ quê hương, nơi thân thương, hành tinh kỳ diệu, hành tinh thiên đường, hành tinh Tây phương cực lạc. Mọi người phát nguyện xuống để được làm người, để học những bài học khổ đau, để thấy được thiện và độc của mình. Từ đó giác ngộ chúng và hoàn thành được con đường tu hành. Thì sau cái lớp người tuệ linh đầu tiên xuống làm người, thì các tuệ linh khác lần lượt xuống. Và họ sẽ theo nguyên tắc là gì ạ? Xuống theo cơ chế sinh sản của con người. Bởi vì khi Ngài tạo ra một giống loài gì mới ở trái đất, Ngài mới dùng đến quyền năng của Ngài để Ngài tạo ra. Còn sau đó sẽ phải tuân thủ theo những cái con đường sinh sản khác nhau. Có loài thì sẽ sinh trứng và ấp, có loài sinh con thẳng, không cần phải thông qua cái sinh trứng và ấp. Tức là tất cả là gì? Là để có một loài nào đó, hay là con người sau này vậy, cái tập kết nhân loại, thì Ngài ban đầu để tạo ra một loài mới, một giống mới, thì Ngài sẽ phải dùng đến quyền năng. Bởi vì khi đó thì Ngài sẽ mã hóa thông tin và sẽ xây dựng hoàn chỉnh cho giống đó, loài đó. Đó, cho dù là gì, loài lưỡng cư hay là lưỡng tính cái gì đó, cái đó cũng là việc của Ngài. Còn đối với con người nhé, đối với con người đó, thì 4 điều răn dạy đó là khắc cốt ghi tâm xuyên suốt tất cả các kiếp tu hành. Ngài không có cái hiện tượng đưa ra cái hiện tượng này, người nữ về người nữ kết hôn nhé, người nam về người nam kết hôn, không có chứ. Ngài không tạo ra giới tính thứ ba mà theo cách mọi người hiểu, không có đâu. Sau này mọi người học về hạt dần dần trường sẽ phân tích sâu. Mọi người đừng có bảo là gì, Ngài độc đoán, Ngài lại không tôn trọng giới tính thứ ba. Ngài không độc đoán. Mọi người chọn lựa giới tính thứ ba đó là cái gì? Biến đổi bản chất tâm, muốn thỏa mãn như vậy. Và đó là một cái con đường chuyển sinh rất nguy hiểm, dẫn đến hoại diệt trong linh hồn. Bởi vì cái 4 điều răn dạy này là gì ạ? Xuyên suốt, nó giống như là những cái trục xương sống xuyên suốt trong cái hành trình tu hành của tự linh thế giới loài người. Mọi người phải bám vào đó. Bám vào đó. Đó, như vậy mọi người đã thấy được gì? Đời thế giới loài người khổ đau hay gọi là thống khổ và thống khổ. Còn giải quyết cái thống khổ khổ đau như nào để các buổi sau. Đó, buổi hôm nay là như vậy đã. Đấy, không biết là mọi người cảm nhận buổi học thế nào, nhưng mà đó, nó cũng rất nhiều thông tin trong cái buổi học hôm nay. Đó, nên là trường mong rằng là mọi người cố gắng tham gia các lớp học đầy đủ, đúng giờ. Bởi vì mọi người chưa biết sẽ nhiều người sẽ ỷ lại cái việc là có các video được biên tập sau đó đăng lên kênh YouTube ấy, là sẽ không tham gia vào cái lớp Zoom đầy đủ. Nhưng mà thế nó rất là thiệt thòi. Nên tham gia lớp Zoom đầy đủ để đón nhận được năng lượng sóng thông tin và thông tin một cách giá trị nhất. Đó. Cái điều đó là nó là một cái mà để mình rèn luyện cái tâm trí của mình. Những cái việc nhỏ như vậy khi đăng ký lớp mà không tham gia đầy đủ, ỷ lại việc nọ việc kia, xong rồi là bận nọ bận kia ấy, rồi xem lại video ấy, điều đó nó cho thấy là cái gì ạ? Cái sự tinh tấn nó không có. Những cái việc nhỏ không làm được thì làm thế nào được việc lớn. Muốn khỏi bệnh mà không có được một cái quyết tâm thì làm sao khỏi được. Từ những cái nhỏ là mọi người có thể tự đánh giá được gì ạ? Bản thân mình. Cái sự phát triển trí tuệ nó sẽ đến được như thế nào, bệnh khỏi nhanh hay chậm hay không. Từ những cái nhỏ như thế mọi người sẽ đánh giá được bản thân mình thôi. Đó là cái gì ạ? Lấy độc kích độc, môi trường, 4 hình thức đạo mà. Mọi người tham gia một lớp học, đó là gì? Mọi người đang tương tác trong hình tướng đạo thầy trò, đạo đường nhé.
Đạo đường là con đường mà gì? Để mọi người trưởng thành nhanh nhất thông qua tri thức. Bốn linh tướng đạo. Đó là cái mà trường vẫn nhắc lại, mong muốn mọi người tham gia đầy đủ đúng giờ. Và trường xin phép dừng buổi học hôm nay tại đây. Xin chào và hẹn mọi người vào tối mai, tối chủ nhật lúc 8 giờ theo giờ Việt Nam. Và trường xin cảm ơn và xin tạm biệt mọi người.